All right, thank you, Pastor. Good to be here in Vietnam this evening. Xin cảm ơn mục sư Vương, thật là tuyệt vời khi được ở cùng với tất cả ông bà anh chị em trong buổi tối ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh. And I bring you greetings from Singapore. Tôi xin gửi lời chào từ Singapore. And it's good to be here. And I'm sorry I'm wearing like grandma glasses today. Tôi rất là vui được ở đây ngày hôm nay, nhưng mà tôi xin lỗi là hôm nay tôi phải đeo một cái kính I'm lão. not a grandma. Nhưng mà tôi không phải là một cụ bà. The Pastor Shane, my husband, sends his greetings. He is in Brazil right now. Chồng của tôi, mục sư Shane, cũng gửi lời chào đến hết thảy anh chị em, và hiện tại thì chồng của tôi đang ở Brazil. Yeah, so we're going to look at this idea of screen-free parenting. Chúng ta sẽ hôm nay cùng bàn về đề tài đó là ba mẹ không la hét. How many of you have ever in your life screamed louder than you should have? Bao nhiêu người trong chúng ta đã phải từng la hét lớn hơn so với bình thường chúng ta làm? This must be Mr. Okay, very good. Anybody lying? What about the people online? How many of Mọi người ở you trên Zoom thì sao ạ? Đã có ai phải từng la hét với con mình hay chưa? Mình phải lớn scream tiếng. too loudly? All right. So, of course, this is a very interesting subject because sometimes, you know, we get so upset with our children that the only thing we can do is scream. Đây là một cái chủ đề rất là thú vị và thực sự rất là thiết thực, bởi vì là thỉnh thoảng chúng ta trở nên rất mất kiên nhẫn với con cái của chúng ta, và điều chúng ta có thể làm đó là hét lên thôi. And so we want to look at tonight, is there a better way to parent our children? Và ngày hôm nay chúng ta cùng nhìn xem có một cái cách nào khác tốt hơn để nuôi dạy con cái hay không. And is this the fault of the child, or is it the fault of the parent, or is it just life? Đây mình sẽ nhìn xem đây là lỗi của con hay lỗi của ba mẹ, hay chỉ đơn thuần đây là cuộc sống nó là như vậy. Because I don't know about you, when they're little babies, like these beautiful babies here, you cannot imagine that you will scream at them. Bởi vì chúng ta thật không thể nào tưởng tượng được, đúng không ạ? Nhìn các em bé nhỏ xíu ở đây rất là đáng yêu, không bao giờ trong cuộc đời chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải hét với con của mình như vậy. And yet you find yourself thinking, I want to chuck this child out the window, I want to run away, I'm going to scream, I might even murder them. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ gặp một cái thách thức, đó là chúng ta không thể kiểm soát được, chúng ta muốn giống như là ôm con mình ra cửa sổ, hoặc là thậm chí là giống như là Because the emotions are so strong. Bởi vì cái cảm xúc của chúng ta rất là mạnh And mẽ. it's so internally. Bởi vì là trong nội tại chúng ta giống như là sôi sùng sục lên như vậy. Yeah, so we want to look at three main things tonight. Do đó là tối ngày hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào 3 điểm chính. We're going to look at understanding our parenting style. Chúng ta sẽ nhìn xem để nhận biết được phong cách làm nuôi dạy con của chúng ta là gì. Because some of us are in bad habits. Bởi vì một số người chúng ta có thói quen xấu. And of course it's not me. Dĩ nhiên không phải là tôi. And it's not you. Không phải là It's not any of these good people here. Không phải là những người tốt đang ngồi ở đây, đúng không? But sometimes we're in a bad habit. Nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta có một cái thói quen xấu. And it's helpful to reflect a little bit about our parenting style. Và thật là tốt, rất là xứng đáng để chúng ta suy ngẫm lại cái phong cách nuôi dạy Then con we're của going mình. to remind ourselves about the V of love. Everyone give me a V. Và chúng ta sẽ cùng nhắc nhở bản thân lại về chữ V của tình yêu thương. Chữ V, mọi người có thể V để of love, yeah? chữ V của tình yêu. And then I want to look at some broad principles that will help us to lower the way we speak to our children. Và tôi sẽ cũng đề cập một số những cái nguyên tắc tổng quan để chúng ta có thể nói nhỏ giọng lại với con cái của chúng ta. Now, I used to be a school teacher 100 years ago. Cách đây 100 năm thì tôi đã là một giáo viên. And my principal once heard me yelling and screaming so loudly from my classroom. Oh, you did. I did, yes, I did. Và cô hiệu trưởng ở trong trường của tôi đã nghe tôi phải hét lên ở trong lớp học của mình rất là to tiếng. After school, he called me into his office. Đó là thầy hiệu trưởng, và sau giờ dạy thì là thầy phải gọi tôi vào văn phòng riêng. He said, Mrs. Comiskey, this is no way to teach. Và ông nói rằng là cô Comiskey ơi, chúng ta không dạy như vậy được. This is very unprofessional. Như vậy rất là không chuyên nghiệp. The parents do not send their children to school to be screamed at by you. Ba mẹ không có gửi con đến đây để bị cô la hét.
He said you need to change your teaching style. Cô phải thay đổi phong cách dạy của mình thôi. Well, I was very offended. Tôi cảm thấy rất là bị tổn thương. I said, have you tried my class? They're crazy. Tôi hỏi thầy đó là thầy có thử dạy lớp của tôi chưa? Các con nó rất là quá đáng, rất là. He said the problem is not your class, is you. Và thầy nói là vấn đề không phải là lớp của cô mà là cô đó. And he said, I'm going to help you. I will show you how. Và thầy nói là tôi sẽ giúp đỡ cho cô, tôi sẽ chỉ cách cô làm như thế nào. And he said to me this. Và thầy đã nói với tôi điều này. You need to lower your voice. Bạn hãy hạ giọng xuống. Be quiet. Giữ yên lặng. And right in their face. Và nhìn vào mặt của chúng. And then you say it. Và bạn nói. Do it. Làm đi. Just like that. Chỉ làm như vậy thôi. Do it. Làm đi. So I want you to try that, Mrs. Comiskey. Và tôi muốn cô thử cái cách mới này, cô Comiskey. I said, I don't know if I can do that. I like yelling. Đó là tôi không biết chắc là tôi có thể làm được như vậy không? Tôi I thích tried it. I went down. Và tôi đã thử. Tôi đi And xuống. right up to the child. Tôi đến ngay trước mặt đứa trẻ. As close as I could get. Đến thật gần mặt đứa trẻ. I said, Và tôi nói, do it. con làm đi. Thank you, Mama. And the mama did this. Đại dung đó phải ngủ rồi. And you know what? The children go. Và những đứa học sinh của tôi cũng vậy, nó cũng phản ứng tương tự như vậy. Nó So there's things we can learn. All right. cho nên có những thứ chúng ta có thể học được. Does it mean that you will never yell or scream again? No. Chúng ta không có mặc định rằng là chúng ta sẽ không có la hét lại nữa, không phải như vậy. If the car is coming, Nếu như mà xe hơi nó chạy and đến your trước mặt, child is running on the road, và con của mình đang chạy trên đường, please don't be quiet. chúng ta đừng có yên lặng. Stop! Dừng lại, Right? phải không? Sometimes we need to use our voice. Thỉnh thoảng chúng ta phải dùng giọng nói của mình. Yeah? But Đúng we không? need to know when is the right time. Nhưng mà chúng ta phải biết khi nào là thời điểm phù hợp. Okay, everyone with me? Mọi người có Very good. Turn to your neighbor and say, hello, how are you? Bây giờ mình quay qua người bên trái bên phải và xin chào bạn. Say, I'm so glad you came tonight. I promise not to yell at you. Tôi rất vui vì các bạn đến đây. Tôi hứa là sẽ không có hét vào. Alright, so we're going to look at the 4 parenting styles. Now we've looked at this before, but we're going to do it again briefly. Chúng ta sẽ cùng bàn về 4 cái phong cách nuôi dạy con. Chúng ta đã từng bàn về chủ đề này, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ nói lại. And so the first one is the sergeant major. Đầu tiên đó là ba mẹ độc tài. Can you remember? Các bạn có nhớ không? Ba mẹ độc The tài. sergeant major likes to be tough and strong and loud and authoritative and boom. Ba mẹ độc tài là những người rất là quyết đoán, rất là khẳng khái, rất là mong muốn là con cái phải vâng lời, phải nghe, phải làm theo mệnh The lệnh. sergeant major is very effective Những ba mẹ quân đội rất là hiệu quả until you get to teenagers. cho đến khi mà con của bạn đến tuổi thiếu niên. Yes, you may have a drink of water. Good girl for asking. So the sergeant major, the problem with him is that children can feel very much like they're not loved. Nhưng mà đối với lại những con cái có ba mẹ phong cách quân đội thì các con không cảm thấy được yêu So thương. why is my mother always barking orders at me? Why is my father yelling at me? Tại vì các con cứ nghĩ rằng là tại sao ba mẹ cứ quát tháo, cứ la hét vào mặt con hồi như vậy. And it can be very distressing for children that are very sensitive. Bởi vì cái điều này nó có thể làm cho con cái rất là căng thẳng, đặc biệt They với can cảm. feel very unloved. Các con có thể cảm thấy không có được yêu thương. Then we have the jellyfish. Rồi chúng ta lại có những ba mẹ rất là dễ dãi. Jellyfish is it's okay, darling. Don't worry, darling. It's okay, darling. Right? Ba mẹ dễ dãi là những người rất là dễ chịu, cái gì cũng được hết, không sao hết con, không sao đâu. And the jellyfish never gets anything done. Và các ba mẹ mà dễ dãi thì không có làm được việc gì hết. But sometimes when the jellyfish is tired of being nice, Nhưng mà khi mà các ba mẹ dễ dãi cảm thấy quá mệt mỏi, khi mà mình đã quá dễ chịu, they get angry inside. Và They get angry inside. và các ba mẹ dễ dãi sẽ cảm thấy rất là nóng giận ở bên trong. And they turn into the sergeant major. Và sau đó họ sẽ biến đổi thành những ba mẹ quân đội.
Okay, so the jelly, very good. You have to click along with me, yeah? All right, so we're on slide 4, in case you're Cảm wondering. ơn Tín, mình đợi cái slide số 4 này nha. And then we have the absent or neglectful parent. Rồi sau đó phong cách thứ 3 đó là những ba mẹ thờ ơ. This is the parent that doesn't know what is going on Đây là những ba mẹ không biết chuyện gì đang xảy ra cả. because they're not paying attention. Bởi vì họ không có chú ý. They're not showing any interest. We're number 4. They're not showing any interest, they're not observing, they're just doing their thing and hoping that their children are doing the right thing. Họ cứ mãi mê làm những cái việc của mình, không có tập trung vào con cái và hy vọng là con của mình sẽ ổn. So the neglectful parent is very sad because the child doesn't know, is my parent interested or not interested? Và đối với trường hợp mà ba mẹ thờ ơ như vậy thì rất là đáng buồn, bởi vì con cái không có biết là ba mẹ có quan tâm hay không, ba mẹ có And thực the sự không quan tâm hay là neglectful quan tâm. parent is often not really paying enough attention, and the child can become a liar or deceitful or even do things that the parent can't imagine. Và các con cái của ba mẹ dễ dãi thì ba mẹ thờ ơ thì có thể trở nên là những đứa trẻ nói dối, nói những cái điều không có thật, và nói những cái điều mà ba mẹ không thể tưởng tượng được. So the sergeant major, the jellyfish, and the neglectful parent are bad or poor parenting styles. Cho nên 3 phong cách mà chúng ta vừa nói qua đó là bố mẹ quân đội, bố mẹ dễ dãi và bố mẹ thờ ơ là không có tốt, là những phong cách. I'm not going to embarrass any of you. Tôi sẽ không có làm cho anh chị em bị I xấu will hổ tell đâu. you about me. Nhưng mà tôi sẽ nói về chính bản thân của mình. I'm a sergeant major. Tôi là thuộc tuýp người mẹ quân đội. Và tôi cũng phải là rất là khó khăn. And I like my house to be organized. Tôi muốn nhà cửa lúc nào phải ngay ngắn, trật tự. And sometimes I give my child too much instructions and too strong emotion. Thỉnh thoảng là tôi cho con của mình quá nhiều những cái sự chỉ dẫn và quá nhiều cái cảm xúc với con. So I need to calm down a little bit. Cho nên là tôi cần phải bình tĩnh, điềm tĩnh lại một chút. Some of you are like me. Một số ba mẹ ở đây giống tôi đúng không? You need to calm down. Phải bình tĩnh lại nha. Some of you are not like me at all. Một số người trong các bạn thì lại không giống And you tôi. are too nice. Các bạn quá dễ thương. And then you finally get so upset because you've been too nice that you explode like a volcano. Và bởi vì cái hậu quả của việc quá dễ thương là thỉnh thoảng là bạn lại bùng nổ như một cái núi lửa vậy. And so your child is not sure, is mommy going to be a peaceful river today or a volcano? Cho nên con bạn thỉnh thoảng không biết là hôm nay mẹ sẽ là một dòng sông êm đềm hay là sẽ là một cái núi lửa bùng nổ. And some of you just hope that your wife will sort out the children and you just go and look at your phone and do whatever. Một số người ở trong đây chắc là những ông bố thờ ơ thì có thể là cứ kỳ vọng là vợ giải quyết hết việc này đi rồi nó đi coi điện thoại thôi. None of these styles are good. Không có cách nào trong 3 cách trên là tốt. So what we want is the backbone style, Và cái mà chúng ta đang hướng đến, phong cách chúng ta hướng đến đó là bố mẹ cương quyết, which we call the backbone or the coach. mà chúng ta hay gọi là bố mẹ giống như là người chỉ dẫn. Now there are 3 words you must remember. Có 3 từ mà hôm nay các bạn phải If you nhớ. want to stop screaming, Nếu mà các bạn muốn dừng cái việc la hét lại, and you want to get some obedience, và các bạn muốn thấy con mình có chút sự vâng some lời, compliance, một số bạn hợp tác have your household running smoothly, để cho nhà cửa mọi thứ nó you ổn need định, to remember these 3 words. thì các bạn phải nhớ 3 từ này. The first one is firm. Chữ đầu tiên đó là chắc chắn. Means I'm not harsh, but neither am I a jellyfish. I'm firm. Nghĩa là chúng ta không có quá cứng nhắc, chúng ta cũng không có quá dễ dãi, nhưng mà chúng ta phải chắc Like chắn. my backbone. Giống như là cái cột sống của chúng ta vậy. It's flexible. Nó rất là linh hoạt. It's not straight like a broomstick. Nó không có thẳng đứng như cây chổi như vậy. I can bend. Chúng ta có thể uốn cong, có thể. But it's holding my body together. Nhưng mà cái cột sống của chúng ta lại giữ cho cơ thể của chúng ta Right, so firm. vững chắc, cho nên trước tiên đó là phải chắc chắn. The second word is fair. Từ thứ hai mà chúng ta cần phải nhớ đó là công bằng. Are you being fair or are you being unfair or unreasonable? Các bạn có đang công bằng, có đang công bằng hay là có đang bất hợp lý hay không? I'm having a look at all the questions here. Tôi đã nhìn xem những câu hỏi mà các And bạn gửi someone đến. said, what happens if my child keeps spilling water? Có phụ huynh hỏi là bây giờ con nó cứ làm đổ nước tùm lum thì sao?
if your child is 2 years old, they're going to spill a lot of things. Nếu như mà con của bạn 2 tuổi thì chắc chắn nó sẽ làm đổ nhiều thứ lắm. They may spill things until they're 12 years old. Nó sẽ làm đổ nhiều thứ cho đến khi nó 12 tuổi. Prepare yourself. Phải tự chuẩn bị bản thân nha các phụ huynh. This is children. Đây là con trẻ. When they eat their food, khi mà các con ăn uống, most of it goes on the floor. Phần lớn thì sẽ rớt xuống đất. So don't be unfair and say, why so much mess? Cho nên là chúng ta đừng có bất công mà nói là sao mà ăn uống lộn xộn vậy. The children, các con cái, they make a mess. Nó sẽ làm lộn xộn. So are you being fair or unfair? Cho nên là các bạn đang công bằng hay là không công bằng Are you vậy? being reasonable or unreasonable? Các bạn có hợp lý hay là bất hợp This lý? is a good question to ask. Đây là một câu hỏi tốt để tự hỏi Now, bản my thân. daughter is 14. Con gái tôi 14 tuổi. If she's still spilling water, Nếu như mà con vẫn cứ làm đổ nước lung tung, eating her food, vứt đồ ăn uống, then I have to say, hey, thì tôi phải nói là nè con, you're 14. con 14 tuổi rồi. Hello, Nè con, what's going on? chuyện gì xảy ra vậy? But if it's this age or this age, Nhưng mà nếu mà bé cỡ tuổi này thôi, or that age, thôi, then I need to be reasonable. thì tôi phải thực sự hợp lý. Am I being fair or unfair? Tôi có công bằng với con không hay là không công bằng? And you might say, well, I've told them 1,000 times. Các bạn có thể nói là nhưng mà tôi đã nói với con của mình cả 1000 lần rồi. But sometimes they don't have the motor skill to hold the glass of water, or you filled it too full. Nhưng mà các con chưa có cái kỹ năng vận động để mà cầm một chắc chắn hoặc là cái ly mà chúng ta rót nước cho nó quá đầy. Yeah. So if you fill it right to the top, right? Cho nên nếu mà chúng ta rót nước cho con quá đầy rồi nó rung như thế này nó So đổ. fair. Phải công bằng. Is this a fair expectation? Phải có một cái sự kỳ vọng công bằng. One of the mums wrote in and said, my 2-year-old doesn't stand still and I chase her around the house after the bath. Có một người mẹ ghi câu hỏi cho tôi là con của tôi 2 tuổi và nó cứ chạy vòng nhà sau khi tắm không có cho tôi mặc đồ. 2-year-olds like to run. 2 tuổi các con rất thích chạy. 2-year-olds like to be chased. 2 tuổi các con rất là thích được rượt đuổi. 2-year-olds don't want to stand still. Các con 2 tuổi không có muốn đứng yên đâu. So you might have to play with them first. Cho nên có thể là chúng ta phải chơi với chúng trước. And then say, okay, new game, stand still for 10 seconds and dry them. Okay, done. Rồi sau đó là chúng ta phải chơi với các con và nói là bây giờ trò chơi mới, đứng yên 10 giây thôi. Sau đó mình mặc đồ thật là lẹ. Yeah, because if you're gonna, dry every toe, dry every toenail, dry every finger, you're for sure gonna end up yelling. For sure. Tại vì nếu mà chúng ta cứ cố gắng là lau chùi từng cái ngón chân, từng cái ngón chân thật là khô thì So you have to sẽ think, phải hét thôi. is this reasonable? Cho nên chúng ta phải suy nghĩ là cái điều chúng ta làm hợp lý không hay là không hợp lý. Now, how many of you are church people? Bao nhiêu người ở đây đi nhà thờ ạ? Yeah. Now, church is very interesting. You want them to be quiet, right? Đi nhà thờ rất là thú vị đúng không? Đến lúc này chúng ta cũng muốn con phải im lặng. Im lặng. Is it reasonable or fair to ask a 4-year-old to be quiet for 2 hours? Có công bằng khi chúng ta yêu cầu các con trẻ 4 tuổi phải yên lặng trong 2 tiếng đồng hồ không? Maybe not. Chắc là không đúng không? Maybe not. Alright? So you've got to think about the age and the stage. Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về cái lứa tuổi và cái giai đoạn. So we want firm like the backbone. Chúng ta muốn là chúng ta phải vững chắc như là cái cột sống vậy. Chúng ta phải công bằng. And the last one is friendly. Và điều cuối cùng đó là phải thân thiện. Some of you are very scary. Một số chúng ta rất là đáng sợ. I'm frightened. I get frightened looking at you. Tôi cảm thấy sợ khi nhìn các bạn. But you can say what you need to say in a friendly way. Nhưng mà chúng ta có thể nói cái điều chúng ta cần nói một cách thân thiện. My husband is the best at this. Chồng của tôi là rất là giỏi về cái cảnh này. He is like being married to Jesus. Giống như là chồng của tôi là được. The man is the king of friendly. Là cái người vô cùng thân thiện. He will say to my daughter, "Hey Anna, make your bed. It's a mess." Chồng tôi sẽ nói là hey Anna, dọn giường đi con, nó lộn xộn quá. And I'll say, "Make a bed. It's a mess." Rồi dọn giường liền, dọn ngay. Which one do you think she's going to obey? Bạn nghĩ là con của tôi sẽ vâng lời ai, ba hay mẹ? Daddy. Ba đó. She looked at me like,
make me. Right? The defiance, yeah? Con gái thì sẽ nhìn tôi nói giống như là rất là nổi loạn, rất là. For daddy, she goes, okay. Còn khi mà ba nói thì sẽ là dạ con đi làm liền. The Bible puts it this way: a gentle word turns away wrath. Lời Kinh Thánh nói rằng là một cái lời đáp nhẹ nhàng thì sẽ cất đi cái cơn thịnh nộ. My words are not gentle. Lời của tôi không có dịu dàng. They're not friendly. Không có thân thiện. And instead of making the anger go away from the child, it creates anger in her. Và thay vì là để cho cái cơn giận nó được nguôi đi thì nó lại khiến cho con của tôi lại nổi giận. So we want to think about being firm, fair and friendly. Cho nên chúng ta phải nhớ, chúng ta suy ngẫm làm sao chúng ta so, chắc chắn, thân thiện và So ask yourself, am I firm? Chúng ta phải tự hỏi là chúng ta có chắc chắn không? Am I clear in my expectation? Chúng ta có rõ ràng trong cái sự kỳ vọng của mình không? Yeah. Am I fair? Is this a reasonable expectation? Chúng ta có hợp lý không? Cái sự kỳ vọng chúng ta có thỏa đáng không? And am I saying it in a kind, friendly, pleasant way? Và chúng ta có đang nói cái mệnh lệnh, cái điều của mình mong muốn một cách thân thiện hay không? And this is the parent that is able to self-regulate and manage their own emotions. Chúng ta mong muốn trở thành những cha mẹ có thể điều tiết cảm xúc của mình tốt. The voice is calm. Giọng nói của chúng ta điềm tĩnh. The voice is steady. Ổn định. And preferably a little lower. Và tốt hơn hết là nói nhỏ nhỏ tiếng thôi. Do it. Làm nha. Just like that. But when you're all steamed up inside, khi mà chúng ta cứ trộn rộn sôi sục ở bên trong lòng của mình, it's very hard. It goes out your head. Thì nó rất là khó, tại vì mọi thứ là bùng nổ ở đầu của mình rồi. Think about these things beforehand. Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về tất cả những điều này So trước. in our house, trong nhà của chúng tôi, getting up in the morning and getting to school on time was a scream zone. Khi mà dậy vào buổi sáng và chuẩn bị để đi đến trường á, là cái giai đoạn là la hét. Rất là nhiều cái sự la hét. Hurry up, get going, you're gonna miss the bus. Have you eaten? What are you in made your bed? Cứ là every morning. Mỗi buổi sáng là cứ dậy nhanh lên, đã răng chưa, rửa mặt chưa, dọn giường chưa, ăn sáng chưa, lẹ lên, trễ giờ rồi, nhanh lên. So my husband said enough. Chồng tôi nói là đủ rồi. I don't want to live like this. Anh không muốn sống như vậy nữa. We have to redo the morning routine. Chúng ta phải thiết lập lại những cái quy trình vào buổi sáng. It didn't matter if we woke our child up 3 hours early, she was still late. Bởi vì nếu như mà chúng ta đánh thức con dậy 3 tiếng trước đó thì I don't really understand how, but we were. tôi cũng không hiểu là chúng tôi đã làm thế nào, nhưng mà chúng tôi đã thấy. And actually, for some of you, screaming has become your discipline. Và đối với một số anh chị phụ huynh thì cái việc mà la hét lại trở thành cái hình thức kỷ luật của mình rồi. But all of us know when we've crossed the line. Nhưng mà chúng ta đều biết là khi mà chúng ta đã đi quá giới hạn. Now I've told you this story before, but if you're new, I will tell it again because I think it helps illustrate what I'm trying to say. Tôi đã kể câu chuyện này rồi cho những phụ huynh đã dự lần trước, nhưng mà đối với những phụ huynh mới tôi cũng sẽ xin phép kể lại, bởi vì là nó sẽ minh họa rất là tốt cái điều mà tôi nói. When my daughter was about 3, 4, 5, she was really difficult, hard work. Khi mà con gái tôi khoảng 3, 4 đến 5 tuổi là cái khoảng thời gian cực kỳ rất là khó Very khăn. naughty. Rất là nghịch ngợm. Very defiant. Rất là hỗn. Very busy. Lúc nào cũng lộn xộn, bận rộn. And just difficult. Chỉ đơn thuần là rất là khó thôi. And the problem was I was busy. Cái vấn đề là lúc đó tôi cũng rất là bận. I'm strong-willed. Tôi cũng rất là cứng. And I'm difficult. Và tôi cũng khó khăn luôn. Perfect storm. Một cơn bão hoàn hảo. Yeah. And I would get very angry. Tôi dễ nổi giận. Wow, I mean really angry. My screaming was just a small part of the anger. Tôi thực sự rất là nổi giận. Cái việc mà la hét chỉ là một phần. Inside, I was ready to. Tôi sẵn sàng giống như là. I was really like, whoa. I mean, I was so surprised at how angry I was. Tôi rất là bất ngờ về việc là tôi rất bất ngờ với bản thân là tôi có thể nóng giận như thế nào đối với con của mình. And I realized that because my child was small and I had the power over her. Và tôi nhận ra một điều là bởi vì lúc đó con tôi còn nhỏ và tôi có quyền lực ở trên con của mình. There was nothing stopping my anger. Không có cái gì có thể ngăn chặn được cái cơn giận ở trong tôi. If daddy was around, I was better behaved. Nếu như mà bố ở nhà thì tôi sẽ cư xử tốt hơn.
because he's like Jesus, okay? Bởi vì chồng của tôi giống như Chúa Giêsu vậy. But if he wasn't there and it's just me and her, wow. Nhưng mà nếu mà chồng không có ở nhà và chỉ có mình tôi với con thì Wow. Bad wow. một cái wow rất là tệ. So I was upset at myself. Tôi cũng tự rất là khó chịu, rất là thất vọng về bản thân của mình. And I could see that my child was fearful of me. Và tôi cũng nhận thấy là con của tôi rất là sợ tôi. So I said, God, you got to help me. Và tôi nói là Chúa ơi, Chúa phải giúp đỡ cho con. I don't want to be like this. Con không muốn giống như vậy nữa. I'm so angry. Nhưng mà tôi cứ sôi sục nóng giận ở bên trong. So I got a calendar. Cho nên là tôi đã lấy một cái lịch. And I got a red pen. Lấy một cái bút đỏ. And I put a dot on the day. How many dots when I lost my temper? Tôi cứ chấm một chấm lên trên cái lịch và mỗi ngày á, là mỗi lần mình nóng giận chỉ chấm một chấm. I'm probably not that bad. Tôi nghĩ là chắc là mình không đến nỗi tệ. Maybe it's just in my head. Chắc là nó chỉ trong đầu của tôi thôi. And the devil said, yeah, you're not that bad. Và ma quỷ nói với tôi là đúng rồi, không có tệ đâu. And Jesus said, yeah, you're that bad. Chúa Giêsu nói là con tệ thật đó. So I was very honest with myself. Tôi rất là chân thật với bản thân của mình. If I lost my temper, I put a little red dot on my calendar. Nếu mà khi mà tôi khó chịu và mất kiểm soát là tôi sẽ để một cái dấu chấm ở trên cái lịch. Then after one week, I looked at my calendar. Sau một tuần nhìn lại cái lịch đó, wow, I got chicken pox. giống như là tôi bị chống liên tục. Week 2, I got measles. Tuần thứ hai là như bị sởi liên tục. Week 3, I've been bitten by 1,000 mosquitoes. Tuần thứ ba là như là bị hàng ngàn con muỗi chích. I was so embarrassed. Tôi thực sự rất là xấu hổ, rất là bối And my rối. husband came home from a trip. Là chồng tôi khi mà đi quay trở về nói what is all the red dots on the calendar? mấy cái chấm chấm I said, never mind. là gì vậy anh? Never mind. Tôi nói là anh không sao hết. He said, no, what's going on? He said, nothing, just a little experiment. Đó là không có gì cả, chỉ là một cái thí nghiệm nhỏ thôi chồng. I shocked myself. Tôi tự I said, bất ngờ với bản thân của mình. This is not good. Tôi nói là cái này không tốt. So then I set myself a goal. Và từ đó là tôi đặt một cái mục tiêu cho bản thân. One dot per day. Mỗi ngày chỉ một chấm thôi. It was hard. Nó rất là khó khăn. I had to grip myself very tight. Tôi phải tự giống như là nắm giữ bản thân của mình. I had to pray very hard. Cầu nguyện rất là nhiều. I had to walk to the room and go, and come back. Tôi phải tự đi vào phòng để giải tỏa và quay trở lại. And slowly, Nhưng mà dần dần I did one dot, tôi chỉ có một chấm no dot. và không cần dấu chấm One nào. dot, Một chấm. no dot. Không có dấu chấm. Wow, Good. thank you. Then one week, Và sau đó nguyên cả một tuần no mosquitoes, no chickenpox, and no measles. không bị muỗi chích, không bị sởi, And không I bị thủy đậu. knew that I had managed myself. Và tôi biết là tôi đã quản lý Then bản thân mình tốt hơn. I began my ballet lesson. Rồi sau đó là tôi bắt đầu học ballet. And I sat my girl down. I said, Mommy's very sorry. Và tôi đã cho con gái ngồi xuống I've để been là mẹ yelling rất at là you. xin lỗi. Mẹ đã la hét con. I've been surprising you with the poing. Mẹ đã làm cho con bất ngờ với những cái đánh. Mommy's sorry. Mẹ xin lỗi. This is the new system. Đây sẽ là một cái hệ thống mới. She looked at me like. But you know what? We made it. Nhưng mà các bạn biết không, chúng tôi đã thực And hiện được. after a few weeks of ballet, Và sau vài tuần múa ballet như thế, everything calmed down. mọi thứ là ổn định trở lại. She learned to work with me. I learned to work with her. Con gái đã học cách để làm việc, phối hợp với tôi. And và we tôi were cũng học cách để phối able hợp với to con. not spend all day being angry and upset and trying to get compliance and trying to do dots and no dots and ballet. Và chúng tôi đã học cách để phối hợp với nhau để không có suốt cả ngày cứ nổi giận rồi lớn tiếng rồi hò hét rồi phải là múa ballet hay là phải chấm ở trên lịch. So I want to give you, as we finish up and then we move to the question and answer, a couple more things just to think about. Nên trước khi qua cái phần câu hỏi thì tôi sẽ có một vài điểm để chia sẻ với quý phụ huynh ở đây nữa. And the first one is that you need to give your children some space. Điều đầu tiên đó là chúng ta phải cho con của chúng ta không gian. Sometimes we are kind of in their face all the time about every last thing. Chúng ta thỉnh thoảng là chúng ta cứ
liên tục nhắc nhở con cái về tất cả mọi chi tiết mọi thứ. And it's very intense. Và nó rất là căng thẳng. It's emotionally intense. Căng thẳng về mặt cảm xúc. And it's physically intense. Và căng thẳng về cả And mặt thể everything lý nữa. is high action. Và mọi cái đều rất là cao độ. You want to bring that down. Chúng ta phải học cách để giảm. Just choose one thing. Chỉ chọn một điều thôi. Or two things. Hoặc là hai điều thôi. Work on that. Hãy xử lý những cái việc When đó. you've got that one sorted out, khi mà chúng ta xử lý được một việc rồi, tackle the next thing. hãy xử lý cái việc tiếp theo. But you cannot run your children like a car. Nhưng mà chúng ta không thể nào mà They are not machines. xử lý con của mình như một cái xe hơi vậy. Con của chúng ta không phải là máy móc. Sometimes they have bad days. Thỉnh thoảng nó cũng có những ngày tồi tệ. Sometimes you have a bad day. Thỉnh thoảng bạn có những ngày tồi tệ. Sometimes children are hangry. We're going to look again now at the V of love, and I'll tell you how we solve that problem. Bây giờ chúng ta sẽ học về cái nguyên tắc chữ V của tình yêu thương, và tôi sẽ nói chi tiết về cách chúng tôi đã làm And như the thế V nào. of love I've shown you before, but we're going to look at it again. Next slide, thank you. Slide tiếp theo tính. So you can see here, if you can read it, is that this idea is the V is the parental limits. All right, we've looked at this before. Bây giờ chúng ta đã học cái chủ đề này rồi, chúng ta đã học cái nguyên tắc này rồi. Chữ V này là những cái giới hạn của So cha mẹ. that's the firm part. Đó là cái phần chắc chắn, cái phần mà vững chãi. What is the boundary? Đâu là những cái giới hạn? What is the non-negotiable? Đâu là những chỗ mà không thương lượng được? What is the limit? Đâu là những cái giới hạn? So with us in the morning, the boundary is you have to go to school on time. Đối với chúng tôi, cái giới hạn và trong cái quy trình buổi sáng là phải đi học đúng giờ. That one is non-negotiable. Cái đó không thương lượng được. It's fixed. Phải cố định như vậy. It's firm. Phải chắc chắn như vậy. But in between is choices and consequences. Nhưng mà ở giữa đó là những cái sự lựa chọn và những cái hậu quả của nó. And the idea is when they're younger, the V is tighter. Và cái vấn đề là khi mà các con chúng ta còn nhỏ thì cái chữ V nó sẽ nhỏ lại. And as they get older, you open up the V more and give them more choice. Và khi các con càng lớn hơn thì chúng ta sẽ mở rộng cái chữ V ra và cho các con lựa Because chọn. older children don't like being told what to do every moment of the day. Bởi vì các con trẻ lớn tuổi hơn thì không có thích bị nói bảo là phải làm cái gì mỗi giây phút. If you have a teenager or a preteen, you will know what I'm talking about. Nếu mà các ba mẹ ở đây có con vào tuổi vị thành niên, chuẩn bị bước vào tuổi How teen, many là of sẽ you with hiểu câu children nói như thế over nào. 10 years old? Ở đây có ai có con trên 10 tuổi không ạ? Anyone? Yeah, you know what I'm Trên 10 talking tuổi. about. They're starting to get right? Đó là Right? lúc mà các con cứ cảm thấy là bắt đầu dùng nhằn Mom, I know. cứ nói là mẹ con biết rồi. But still late for school, Nhưng mà huh? vẫn đi học trễ đúng không? Right? So, and as they get older, that feeling of wanting to be an individual gets stronger and the defiance gets higher. Đó là lúc mà các con cứ muốn tự lập, muốn trưởng thành, và giống như cái sự nổi loạn thì nó lại càng cao hơn nữa, cái mức độ So nổi the loạn. V of love reminds us as they get older to move the dimensions out a little bit further. Và cái chữ V của tình yêu sẽ nhắc chúng ta đó là khi các con càng lớn, chúng ta phải mở rộng cái chữ V, And to give những them lựa a chọn cho bit các more con. choice and a bit more consequence. Phải cho các con thêm lựa chọn và những cái hậu quả. Alright, so the V of love is about choices. Cho nên cái chữ V của tình yêu đó là những cái sự lựa chọn khác nhau. It's about responsibilities. Là những trách nhiệm khác nhau. It's about enforcement. Là cái việc chúng ta phải củng cố. It's about natural consequences. Là những cái hệ quả tự nhiên phải có. And it's about keeping calm Chúng ta phải điềm tĩnh. and not nagging. Là không có cứ nhằn con của chúng ta hoài. So let me go back to our breakfast morning routine problem. Rồi tôi sẽ kể lại cái vấn đề vào buổi sáng của gia đình tôi. So we have to leave the house by 7 a.m. Chúng tôi phải rời nhà lúc 7 giờ sáng. My daughter would like to wake up at 6:55. Con gái tôi muốn dậy lúc 6 giờ 55 phút. How many of you know that's a bad idea? Bao nhiêu các bạn biết đây là một cái điều không tốt? Right? That gives you how long? 5 minutes to get ready. Làm sao mà có 5 phút để chuẩn Do bị sẵn you sàng được? think my child can be ready in 5 minutes? Các bạn nghĩ là con tôi có sẵn sàng trong 5 phút được không? No chance. Không bao giờ, không thể nào. Mother knows. Mẹ biết mà. Người My mẹ child biết. says, I can. Con của tôi là được chứ, con làm được chứ. So I say, okay, we try lah. Tôi nói là được, rồi con thử đi. Fail. Thất bại.
late to school, trễ học, get a detention, bị trừ điểm, natural consequence, đó là hậu quả tự nhiên con phải mother có. embarrassed, Mẹ xấu hổ quá, so embarrassing. thật là xấu hổ quá. A child learns, Và nhưng mà đứa con chúng ta học được, I made the wrong choice. mình đã đưa ra một cái lựa chọn sai rồi. I cannot get ready in 5 minutes. Mình sẽ không thể nào chuẩn bị sẵn sàng trong 5 phút So được. we suggested a time, 6 o'clock. Cho nên chúng tôi đã đề xuất một cái thời gian khác là 6 giờ sáng. Sớm quá à, con không dậy được. So I said, well, the V of love is that you must be up before 6:30. Cho nên là áp dụng cái chữ V đúng không? Tôi nói là con sẽ phải dậy trước 6 That giờ is rưỡi. firm and Chúng ta phải- non-negotiable. Chúng ta phải chắc chắn, không có thương lượng được. We would prefer 6 a.m. Chúng tôi thì muốn 6 giờ sáng. You say 6:15. Rồi con nói là 6 giờ 15. Okay, your choice. Rồi được rồi, đó lựa chọn của con. But you must be awake and in your uniform before 6:30. That's the firm boundary. Nhưng mà con phải tỉnh và phải mặc quần áo xong, đồng phục xong hết trước 6 giờ rưỡi. Đó là cái biên giới, cái giới hạn chắc chắn không thay đổi. So how many know that she woke up at 6:29? Bao nhiêu người đoán được là con gái của chúng tôi thức dậy lúc 6 giờ 29 phút? Yeah? Some children want to go right to the edge. Một số đứa trẻ cứ muốn là phải bám sát cái And some giới hạn like đó. to poke their toes over the edge. Và một số đứa thì lại muốn vượt giới hạn luôn. And you feel like going, ah! Và một số bạn nói Come out from the edge. kéo lại, kéo con lại. But they go Nhưng mà con cứ đi tới, right đi to the tới. edge. It's okay. Không sao cả. They're still within the V. Miễn là nó vẫn còn Stay nằm ở trong calm. cái chữ V. Bình tĩnh, phải hết sức bình tĩnh. What happens if they don't? Điều gì xảy ra nếu như mà They con go right over and fall off. It's 6:45 and they're still not awake. và nó cứ đi vượt giới hạn là 6 giờ 45 vẫn chưa You thức. have to wake them. Bạn phải đánh thức con dậy, You have to discipline them. phải kỷ luật con. You have to stay calm. Bạn phải bình tĩnh, You say it very nicely. phải nói rất là dễ thương. Darling, Con yêu, you're in trouble. con gặp rắc rối rồi. I'm taking your handphone for the day. Mẹ sẽ cất điện thoại của con ngày hôm nay. I warned you. Mẹ cảnh báo con I rồi. explained to you. Mẹ đã giải thích cho con. We tried your way. Và chúng ta thử cách của This is con. not acceptable. Cái này không chấp nhận được. Hand over the handphone. Đưa điện thoại đây. Then they manifest. Rồi con nó sẽ bắt đầu lộn xộn lên. It's fair. Đó là công bằng. I already told you the consequence. Mẹ đã nói với con họ hệ I quả. explained to you. Mẹ đã giải thích. Now I stay firm Bây giờ là mẹ sẽ phải and I vững stay vàng. friendly. Và mẹ nói cái đó rất là And my dễ child thân is thiện. very unhappy Và con của tôi rất là không có vui. for one day. Hết một ngày. Next day, Và ngày hôm sau 6:30, bright-eyed and bushy-tailed. Hi, Mom. Good morning. ngày hôm sau là 6 giờ rưỡi I sáng said, thôi. good job, baby. Let's go. Chu mặc quần áo đồng phục mẹ ơi. Your children are not stupid. Con của chúng ta không có ngốc đâu. Once you hold the line once, Khi mà chúng ta vững vàng với những cái giới hạn, maybe twice if they're a very strong-willed child, có thể là phải đến lần thứ hai đối với những đứa trẻ cứng đầu hơn. they will soon realize, oh, my mom is serious. Thì các con sẽ sớm nhận ra là Actually, mẹ I chúng ta nghiêm túc don't đó. want to go all day without my handphone. Mình không muốn là phải có thêm một ngày nữa không có điện thoại. I think I'll just get up before 6:30. Thôi mình cứ dậy sớm trước 6 rưỡi đi. Now, this is for older children. They can manage. Đây là những đứa trẻ lớn tuổi They hơn know. thôi. Nó có But thể you've xử got lý to được, nó walk biết. through that process with them. Nhưng mà chúng ta phải trải qua cả cái hành trình như vậy với No con. shouting, no nagging. Không có la hét, không có So nhằn we nhị con. have transformed our mornings. Cho nên chúng tôi đã biến đổi cái buổi sáng của chúng They are tôi. calm. Chúng bình tĩnh hơn, Nobody shouts anymore. không có ai phải la hét nữa. And she gets to school on time. Và con gái thì đi học đúng giờ. But I have friends. Nhưng mà tôi có những người bạn They're still shouting. vẫn còn phải la hét, They're still late. vẫn còn bị trễ giờ And everybody's unhappy. và không ai vui vẻ So hết. we have to do these things a better way, yeah? Cho nên chúng ta phải lựa chọn cách tốt So hơn để làm. think about the V of love. What are some of the choices you would allow your child to make? Cho nên chúng ta phải suy nghĩ về cái chữ V của tình yêu thương. Đâu là những lựa chọn chúng ta cho What con? are some of the consequences you're comfortable in allowing to happen? Đâu là những cái hệ quả mà chúng ta cảm thấy ổn để cho con And có phải chịu work through with them và phải thực hiện những cái điều này với con. what Chúng you ta
what your expectations are. Cái sự kỳ vọng của chúng ta là gì? Now, some of you are saying, yeah, but it doesn't work, it doesn't work, it doesn't work. Nhưng mà một số người trong anh chị em sẽ nói là ôi không có hiệu quả, nó không được đâu, là không được. Chắc chắn là sẽ được. But it takes time. Nhưng mà nó cần nhiều thời gian. You have to retrain you. Bạn phải tự huấn luyện lại bản thân của mình. And you have to retrain them. Và bạn phải huấn luyện con của mình nữa. And you cannot solve every problem in a family in 1 or 2 days. Và chúng ta không thể giải quyết hết tất cả những vấn đề trong gia đình của mình chỉ trong 1-2 So ngày. for us, we just decided of all the issues, the breakfast routine was the one that was creating the most anger in the household. Cho nên chúng ta phải lựa chọn, như gia đình của chúng tôi thấy rằng là cái việc mà vào buổi sáng, những cái quy trình buổi sáng đó là cái điều mà gây ra nhiều cái sự bực bội, khó chịu nhất. Chúng tôi phải giải quyết nó. So we close one eye to the other problems. Cho nên là chúng tôi nhắm mắt nổi cho những cái vấn đề khác. And we close the other eye and just peep out a little bit at the other problems. Và cũng cái mắt kia cũng hé We decided for 1 month. Trong 1 tháng. We just work on the breakfast issue. Chỉ tập trung vào việc giải quyết cái việc là quy trình buổi sáng phải ổn cho con. Because that one was creating a lot of stress and a lot of anger and a lot of unhappiness in the house. Bởi vì cái điều đó là làm cho gây ra rất là nhiều sự lộn xộn, khó chịu trong gia đình. In that month, did I ever yell at my child? Yes, I did. Trong tháng đó thì tôi có phải có hét con của tôi hay không? Có, tôi có. Because I'm not Jesus. Bởi vì tôi không phải là Chúa Giêsu. And sometimes I forget. Và tôi hay quên. But I'm trying to regulate myself as well as train her. Nhưng mà tôi cố gắng để tự điều chỉnh bản thân của mình và huấn luyện con của mình. So sometimes I have to go into my room and go, cho nên thỉnh thoảng là tôi phải tự đi vô phòng là darling. Xong rồi quay ra, con yêu. Right? Or sometimes I have to say to my husband, I can't do this, your turn. Hoặc là tôi phải nói với chồng là em không làm được, tới phiên anh đó. And sometimes, you know, that's okay. Thỉnh thoảng như vậy cũng ổn thôi. It's okay, because you're not perfect people. Vì chúng ta không phải là những người hoàn hảo. And sometimes my voice will get a little bit high. Và thỉnh thoảng là giọng của tôi lại cao lên một chút. And I can hear it going up. Sorry. I can hear it going up. Tôi có thể nghe được giọng của mình ăn lên cao dần. And I tell myself I better come down. Và tôi tự nói là bây giờ phải hạ giọng xuống. And then my child's looking at me like, are you okay? Con của tôi thì nhìn tôi, mẹ ổn không vậy? I say, yes, I'm very okay. Và tôi nói là ổn, mẹ ổn. Alright, so you understand what I'm trying to show you? It's about changing ourselves. Các ba mẹ hiểu chưa ạ? Điều mà tôi đang nói đó là chính chúng ta tự thay đổi bản thân And mình then trước. looking at the situation in our family and saying, what could we do better? Và chúng ta nhìn vào những tình huống trong gia đình và tự hỏi là cái điều gì có thể làm tốt hơn. Now let's go on and look at discipline. Chúng ta sẽ đi qua khía cạnh tiếp theo, đó là cái sự kỷ luật. Because a lot of what we're talking about involves discipline. Vì rất nhiều điều chúng ta nói là liên quan đến việc kỷ luật. And what I'm reading when I read some of the questions is, if I don't shout, nothing will happen. Tôi đọc những câu hỏi của các ba mẹ gửi về và nói rằng là nếu như mà mình không có hét lên, không có cái gì thay đổi. If I don't show my emotion or raise my voice, the child will not take me seriously. Nếu như mà mình không có lớn tiếng hoặc là không có nghiêm túc thì con không thay đổi. But actually, our child should take us seriously because one, we're their parent. Nhưng mà vấn đề là con của chúng ta phải nghiêm túc bởi vì chúng ta là ba mẹ của And chúng. because there's a clear discipline procedure that they understand. Và phải có một cái quy trình kỷ luật rõ ràng mà con có thể hiểu được. So I want to talk about discipline. Cho nên tôi sẽ nói về vấn đề kỷ luật. And I realize it's a very touchy subject. Và tôi biết rằng đây là một chủ đề khá là nhạy cảm. So let me talk first, then we can discuss a bit, okay? Cho nên là cho phép tôi nói trước rồi sau đó chúng ta sẽ cùng thảo luận. So the first thing is discipline is to prepare our children for life. Kỷ luật đó là chuẩn bị con cái chúng ta cho cuộc sống. It's not to make our life easier. Không phải là làm cho cuộc đời chúng ta dễ chịu thoải mái hơn. Sometimes when I read the questions from the parents, I see that everyone just wants obedience and a quiet life. Khi mà tôi đọc các câu hỏi thì tôi cảm giác là các ba mẹ muốn là phải vâng lời và có một đời sống yên ả. Just do what I say and don't create problem. Cứ làm theo lời của ba mẹ thôi, đừng có tạo ra vấn đề gì hết. But remember, discipline is to train our children on what to do, how to behave, and how to live a good life. Nhưng mà kỷ luật đó là huấn luyện con cái chúng ta làm sao để nó sẵn sàng cho cuộc sống, làm sao để nó có thể cư xử đúng đắn
Dạ. And sometimes it's going to be inconvenient for you in that training process. Và nhiều lúc nó sẽ trở nên rất bất tiện cho chúng ta trong quá trình huấn luyện con cái. So you have to understand that. Cho nên chúng ta phải hiểu điều này trước. If you want a quiet life, Nếu mà chúng ta muốn có một cái đời sống yên ả, don't have children. đừng có con cái. Yeah? But you already have, so too late. Nhưng mà các bạn đã có con cái rồi, trễ quá rồi. So, you know, that's why people get dogs and cats. Đó là lý do tại sao nhiều người lại nuôi chó và mèo. They have a fur baby. Họ có những cái em bé lông mềm. And they just put the dog in the crate and lock the gate. Yeah, chỉ cần để chúng nó trong nhà và khóa cửa lại thôi. You can't do that with children. Và không làm như vậy với con nít được. It's called child abuse. Cái đó gọi là lạm dụng trẻ em. Yeah? So you have to understand that it's going to be messy for about 20 years. Cho nên bạn phải hiểu là nó sẽ lộn xộn trong vòng 20 năm đó. And you got 3 children, but 60 years. Gia đình chúng tôi có 3 con là lộn I xộn only got 60 one, năm. so it's 20. How many have got 5 children? Ở đây có ai có 5 con không ạ? Okay, so just you have to mentally make that adjustment that my life is going to be a bit because I have children. Cho nên chúng ta phải tự chuẩn bị tinh thần tâm lý của chúng ta là cuộc đời chúng ta nó sẽ lộn xộn bởi vì chúng ta có And con my cái. discipline is not so I can have a quiet life, it's so that they can live as a productive, healthy adult in the future. Cái vấn đề kỷ luật không phải là để chúng ta có một đời sống yên ả thoải mái, nhưng mà là làm sao để cho con cái chúng ta sống một đời sống hiệu quả trong tương lai của chúng ta. Turn to your neighbor and say, oh, this is not good news. Nói với hàng xóm, người bên cạnh chúng ta là ôi cái này không phải là tin tốt lành rồi. Tell your neighbor. Nên nói với người bên cạnh đi ạ, đây không phải là tin tốt Say, rồi. wow, I want to be encouraged and now I'm depressed. Tôi đến đây để được khích lệ, nhưng mà bây giờ tôi lại trở nên căng thẳng hơn. Okay, so when we're thinking about discipline, we've got a long view in mind. Cho nên khi mà nói về kỷ luật, chúng ta phải có một tầm nhìn dài hạn ở phía trước. So let's look at my example of the morning routine at my house. Bây giờ quay lại cái ví dụ của gia đình của tôi. There are a few reasons why this must be achieved. Có một số lý do tại sao cái việc này phải thực hiện được, phải cải One thiện. is peacefulness. Một đó là cái sự bình an trong nhà. But also when she grows up, Nhưng mà cái điều thứ hai đó là khi mà con cái của chúng tôi she lớn has lên, to know how to go to work on time. con phải biết cách làm sao để đi làm đúng giờ. How to manage her timing in the morning. Phải quản lý thời gian của mình vào How buổi to sáng. organize her things. Phải tổ chức mọi việc như thế nào. If I let her live any old how, Bởi vì nếu mà tôi cứ để cho con mình cứ thích sống như thế nào thì sống. no one will want to employ her or marry her. Không ai muốn tuyển dụng con của tôi Right. hoặc là muốn cưới nó đâu. So, Đúng không? that girl is trouble. Người ta sẽ nói là Stay đứa con gái đó lộn xộn, nó ném nó ra. I'm training Tôi her. đang huấn luyện con của mình. I'm disciplining Tôi kỷ her luật con của mình so that she can be a successful adult. để nó có thể trở nên một cái người trưởng thành thành công. That's your job. Đó là công việc của các bà That's mẹ my ở đây. job. Là công việc của tôi. That's called parenting. Đó là gọi là nuôi dạy con đó đấy, quý phụ huynh. Right? Đúng không ạ? Say yes. Yeah. So, how many of you want your children to be a failure? Bao nhiêu người trong chúng ta muốn con mình là một sự thất bại đây? Of course not, Dĩ lah. nhiên không phải, đúng không? How many of you want your children to go to jail? Bao nhiêu người muốn con mình vô tù? Oh, so we have to train them, right? Cho nên We chúng ta have phải to huấn luyện teach con, them. đúng We không? have to Phải dạy help dỗ, them. phải giúp đỡ. We have to socialize them. Phải cho con mà liên kết xã hội. How many of you want your children to have a good job when they grow up? Bao nhiêu người muốn con mình có việc làm tốt khi That's trưởng a thành? yes. You can put your hand up for Phải that giơ one. tay mạnh lên, đúng không? How many of you want them to have happy marriages when they Bao nhiêu grow người up? muốn con cái chúng ta có một cái hôn nhân hạnh How phúc? many of you want them to have good mental health? Bao nhiêu người muốn con cái chúng ta có một cái đời Yes, sống tinh thần khỏe mạnh? So discipline Cho nên kỷ luật and training và huấn luyện is going to help achieve those goals. sẽ giúp chúng ta đạt được những mục So tiêu you như must vậy. remember that. Phải nhớ cái điều này. So it should be firm, fair, and friendly. Chúng ta phải nhớ, chúng ta phải chắc chắn chắc chắn phải thân thiện, phải công bằng. And discipline should never be a surprise. Và cái kỷ luật không bao giờ là một cái điều ngạc nhiên cho con của chúng ta. Some of you get angry and then you just boom. Một số người trong chúng ta là khi mà tức giận là tát một cái bóp. And your child's shocked. Và con của chúng ta là rất bất ngờ, rất sốc. Or you throw something. Hoặc là chúng ta ném cái gì đó vào Or con. you yell at them. Hoặc là hét vào mặt con. They're shocked. Các con rất là bất ngờ, rất là sốc. For the sensitive child, Đối với những đứa trẻ nhạy cảm, you will destroy them.
bạn đang hủy hoại chúng đó. Don't do that. Đừng làm điều này. Discipline should never be a surprise. Kỷ luật không bao giờ là nên là một cái điều bất ngờ cho con Now, cái. when my girl was little, Khi mà con của tôi còn nhỏ, I had a cane. tôi có một cái roi The cane lived on top of the refrigerator. và tôi để nó ở trên cái tủ lạnh. Yeah, that's where it lived. That was his house. Đó là nhà của cây roi. And I would say, she was, Tôi sẽ chỉ cho con sẽ I'd say, Mama asked you once. tôi nói là mẹ nói với con một lần I look. và mẹ nhìn lên đó. Mama asked you twice. Mẹ nói con 2 lần. I start walking. Mẹ bắt đầu bước tới. Mama get to 3. Mà mẹ nói tới lần thứ 3. Hello. Hello. No surprise. Không có ngạc nhiên. She knows it's there. Con gái tôi biết có cây roi ở đó. I'm looking. Và tiếc là tôi đang nhìn lên đó. I'm walking. Và tôi đang đi tới chỗ đó. Hello. Hello. My daughter said this to me once. Con gái nó từng nói với tôi điều này. She said, Mom, I'm going to hit you because you hit me. Con sẽ đánh mẹ đó tại vì mẹ đánh con. You hit me with that thing. Mẹ đánh con với cái đó. She was about 4 years old. Lúc đó con tôi 4 tuổi. I said, no, I don't hit you. Tôi nói là không, mẹ không có đánh con. She said, yes, you do. Nhưng mà mẹ có mà. I said, no, I discipline you. Mẹ kỷ luật con. She looked at me and said, Hả? I said, it's no surprise. Tôi nói là không có ngạc nhiên. I give you one. Mẹ nói với con một I lần. give you twice. Mẹ cho con câu hỏi thứ 2. You made a choice Và con đã đưa ra cái lựa to chọn carry on. để cứ tiếp tục cái việc đó. I must discipline. Cho nên mẹ phải kỷ luật. I'm not hitting you. Mẹ không có đánh con. Hitting is Đánh là như vậy with no warning. mà không có cảnh báo gì hết. This one is no surprise. Cái này không có ngạc nhiên. She looked at me like, I don't think so. Lúc đó là nhìn tôi đó, con không nghĩ vậy đâu. I said, but you don't have to have that one. Nhưng mà tôi nói là con không cần phải có cái đó đúng không? I said, do what I ask you to the first or second or even the third time. Vậy thì con hãy làm khi mà mẹ nói lần đầu tiên hoặc lần thứ 2, thậm chí là lần thứ 3. But if we get to 4, over and out. Nhưng mà nếu mà phải đợi tới lần thứ 4 là hết chuyện rồi. She looked at me and she said, okay. Mà con gái nhìn tôi nói, ok. So my daughter is trying to work out, is this reasonable? Is it fair? My daughter is very smart. Okay? Con gái tôi Very rất là smart. thông minh và nó cứ đo lường xem là cái này có công bằng không. After a while, I only got to Sau like một ballet. sau một thời gian huấn luyện thì tôi chỉ như vậy thôi. She said, okay, I'm going to the bath, I'm going. Rồi, con đi đây, con đi toilet liền đây. Why? Because she knows this one hurt. Bởi vì con Now, tôi biết là cái này đau when đó. you use this one, you cannot be angry. Khi mà bạn sử dụng cái này là bạn không có được Because nổi you will giận. not stop. You're like beating the cake. Bởi vì nếu mà bạn nóng giận là bạn sẽ không dừng lại được, giống như là bạn đang And you must do it on the soft part. Và bạn phải đánh vào cái phần mềm á. Some of you got very soft part. Not on their hands, their face, not where soft. Không có phải đánh vào mặt, vào tay, vào người cho Just con. once. Chỉ một lần thôi. Và Enough to say, hey, stop it. đủ để nói với lại con là rồi But đủ rồi if nha. you're angry, Nhưng mà nếu mà chúng ta giận and you dữ do that, you're like, thì bạn sẽ cứ Not như vậy. good. Không tốt, not good, không tốt, not right. không đúng. So sometimes Cho nên thỉnh thoảng I'm doing my ballet, tôi sẽ giống như múa ballet với con vậy đó. but I'm angry. Nhưng mà tôi rất là giận. I said, I'll come back. Tôi nói là mẹ sẽ quay lại I đó. go to my kitchen. Tôi đi vào trong nhà bếp. Oh Jesus, help Ôi me. Chúa Giêsu ơi, giúp đỡ ai con, xin Thầy giúp đỡ con. And I come back in. Rồi tôi quay trở lại. I'm ready. Rồi đây. She looked at me like, really? I'm like, yes. So what am I saying? It's not, discipline should never be a surprise. Điều tôi đang muốn nói với quý phụ huynh đó là Right. kỷ luật không nên là một điều The bất ngờ với con. consequences should be clear. Cái hậu quả phải rõ ràng. The system should be clear. Cái hệ thống của chúng ta phải rõ Now, ràng. if you don't want to use the cane, Nếu mà chúng ta không muốn sử dụng It's cái cây okay. roi cũng không sao cả. it's okay. Không sao hết. You have to find your way for your family. Bạn hãy tìm một cái cách cho cái gia đình của mình. But you must have a consistent system. Nhưng mà bạn phải có một cái hệ thống nhất quán.
we say in English, it's the certainty, not the severity. Ở trong tiếng Anh chúng tôi nói đó là cái sự chắc chắn chứ không phải là cái tính nghiêm trọng của nó. So some of you might use time out. Một số người trong các bạn sẽ là đứng quay mặt vào tường. Some of you might take the handphone. Một số bạn có thể là tịch thu điện thoại. Might switch off the Wi-Fi. Hoặc là một số bạn gỡ luôn cái Wi-Fi ra. Surprise! Alright, whatever it is, it must be consistent and your child know what the consequence is. Thì các bạn phải làm một cách rất là nhất quán và con của bạn phải biết là cái hệ quả nó là gì. Yeah? Are you understanding what I'm saying? Các bạn có hiểu được cái này không ạ? This takes time. Cái này mất rất nhiều thời gian. T-I-M-E. Thời gian. It's much faster just to whack them and go. Khi mà chúng ta đánh con á, và bỏ đi thì nó nhanh hơn nhiều. So sometimes you got to make time to discipline. Cho nên là chúng ta cần rất nhiều thời gian để kỷ luật con cái. Yeah, and so you don't make your day so busy, your schedule so packed, your commitment so tight that you don't have time when your children are in that growing phase. Cho nên các ba mẹ hãy đừng khiến cho lịch trình của mình quá bận rộn, có quá nhiều sự cam kết khác nhau để mình không còn thời gian cho con cái trong cái giai đoạn mà con cần phải được phát Sometimes triển. these things take a long time. Bởi vì những cái điều này đôi khi nó mất rất nhiều thời gian. You look up, bạn nhìn lên, you reach up, you grab bạn it, hướng lên kia rồi, you administer, và bạn thực hiện you put it back, và đặt nó lên lại, you pray, và bạn cầu nguyện, you dry the tears. rồi lau nước mắt. Why? It takes a long time, Mất rất là nhiều thời gian. right? It's easier to go, stop it! Nó sẽ Sorry. cái việc đó mất nhiều thời gian hơn là chúng ta sẽ nói dừng lại. But it's not good. Nhưng mà cái điều đó không tốt. Alright, so think about the certainty, not the severity. Nên chúng ta phải nghĩ đến cái khía cạnh của cái sự ổn định chắc chắn hơn. And if you can discipline without your own anger, và nếu mà chúng ta kỷ luật mà không có cái sự giận dữ, it will be a lot more effective. thì nó sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. So we recently had a situation with our daughter. Gần đây chúng tôi lại có một tình huống khác với Now con she's gái của 14, mình. we do not use the stick anymore. She's a big girl now. Bây giờ là con 14 tuổi cho nên là chúng ta không có dùng roi nữa. So we have to sit her down and explain. Chúng ta phải cho con ngồi xuống giải thích. She was very unhappy. Con rất là không có vui. So my husband said very calmly, Chồng của tôi thì nói rất là điềm tĩnh. this is our decision. Đây là quyết định của ba This is mẹ. not going to change. Cái này sẽ không có thay đổi. This is what you must do. Đây là điều mà con phải làm. And if you cannot, Và nếu mà con không thể, I'll be taking your handphone for 24 hours. thì ba mẹ sẽ lấy điện thoại của con trong 24 tiếng. For a teenager, that is like death. Đối với lại mấy bé tuổi teen thì nó giống như là She said, you can't take my phone because I need it for school. ba không lấy điện thoại con được đâu, tại vì con cần cái đó để học. My husband said, I'll call the school. Sorry? I will call the school. Chồng tôi nói là ba sẽ gọi cho trường. I will let them know that you don't have your handphone. Ba sẽ báo với trường là con không có điện thoại. She said, you can't do that. Con gái tôi nói ba không làm gì được. I said, I can do anything. Ba nói là ba làm được tất cả mọi thứ. So she looked at him. Rồi con gái nhìn ba. He looked at her. Và ba nhìn con gái. And it was very quiet. Và rất là yên lặng. For about a minute. Trong 1 phút. He just looked at her. Chồng của tôi chỉ nhìn con gái. She looked at me. Rồi con nhìn lại ba. I'm thinking, shall I call the police? Tôi cứ nghĩ là hay là tôi gọi công an đi. And you could feel it in the room, you know, the tension, like. Tôi cứ cảm giác cái sự căng thẳng đó. And she looked at him. Rồi con gái nhìn ba. And he looked at her. Rồi ba thì nhìn con gái. Then finally she said, you're not going to change, are you, Dad? Rồi con gái nói là ba không thay đổi hả ba? He said, no, I'm not. Trong đó là không thay đổi. This is what I'm going to do. Đây sẽ là điều mà ba làm đó. She looked a little bit. She thought a bit. She said, okay. Sau đó cuối cùng là con gái tôi nói ok. No screaming. Không có phải la hét gì hết. She did what she needed to do. Và con gái phải làm đúng cái điều mà Was con cần she làm. unhappy? Oh yes, very unhappy. Con gái lúc đó có vui, mà không có vui không? Rất là khó chịu, bực bội. But she got over it. Nhưng mà cũng qua thôi. My husband kept, hey, would you like some lunch? You know, being very chip friendly. She was like, you know, she doesn't want to talk to the father. Chồng của tôi thì hỏi là,
hey con đi ăn trưa với ba không? Con gái cứ ngoe ngoại khó Then he chịu. said, oh, you look so nice today. Chồng của tôi khen là hôm nay con mặc đồ dễ thương. Eventually, she couldn't. He was so friendly Nhưng mà bởi vì là chồng tôi rất là thân thiện and so firm và cũng rất là cứng rắn and so fair. và cũng rất là công bằng. She was like a hot air balloon. Và con tôi như quả khinh khí cầu mà đã xì hơi xuống. Problem solved. Giải quyết được vấn đề. That night in the bedroom, Lúc đó vào đêm đó ở trên I look at him. I say, "You're the man. You're the man." Anh rất là giỏi. I know, right? Tiếng Anh giỏi mà. He was very proud of himself. Chồng tôi rất là tự hào về bản thân của mình. I said, "Hey, hello, pride goes before a fall. Be careful." But you know, it was really interesting watching the dynamic. Thực sự rất là thú vị khi mà chúng tôi xem những cái sự khác biệt khác nhau ở trong nhà. But you know, since that occasion, Và từ cái lần đó xảy ra như vậy, she's a lot quicker to agree. Con gái của chúng tôi được đáp ứng nhanh hơn. It was almost like a battle of the wills. Who's going to win? Giống như là một cái cuộc chiến giữa những cái ý chí đó, xem là ai She's too thắng. old to reach for the, you know, too old for that now. Bây giờ là con gái chúng tôi đã Bye, friends. See you later. con gái chúng tôi đã quá lớn để tôi có thể áp But dụng the cái good kia rồi. thing was there was no shouting. Nhưng mà cái điều tốt đó là chúng tôi không There có was la no hét, screaming. không có la, không có hét, There was no name calling. không có gọi tên nhau, There was no shaming. cũng không có làm cho nhau xấu hổ. The relationships remained intact. Cái mối quan hệ vẫn được ổn định. And we were able to quickly move on from what could have become a very difficult situation. Và chúng tôi đã có thể cải thiện và từ cái tình huống xảy ra là rất là khó khăn. Whatever you use, it must be very consistent and very clear to the child what the process is. Cho nên chúng ta phải làm rất rõ ràng với con cái chúng ta những cái quy định, những cái quy trình nó như thế So nào. let's go to the next slide and Và I'll chúng look ta sẽ at đi qua slide tiếp theo. 4 more things. Có 4 điều When nữa. you're thinking about discipline, Khi mà các bạn suy nghĩ về những cái vấn đề kỷ luật, you must think about, can I enforce my discipline? chúng ta phải tự hỏi bản thân là chúng ta có thể thực thi cái điều đó hay không. Because I've been using screaming and yelling to get what I want. Bởi vì tôi đã từng la hét để mà đạt được cái điều mình mong muốn. But now I'm going to put in some kind of system. Nhưng bây giờ là tôi phải thiết lập lại một cái hệ thống But mới. can I actually enforce it? Nhưng mà thực tế là tôi có thể thực thi được không? So I was a bit surprised when my husband said he will take the hand phone. Tôi khá là bất ngờ khi chồng tôi nói là sẽ tịch thu cái điện thoại. I said, what are you going to do if she doesn't give it to you? Tôi hỏi chồng là anh làm sao nếu mà nó không chịu đưa anh? Are you going to snatch it off her? Like, what was the điện thoại plan? của con không? He said, no, she will give. I know she will. Nhưng mà chồng tôi nói là anh biết là con sẽ đưa. I said, but really, if she didn't, what you going to do? Nhưng mà tôi nói là nếu mà thật sự nó không đưa thì anh làm gì? He said, well, I think that I would probably ground her, but he said, I'm pretty sure she'll give it to me. I said, okay. Chồng tôi nói là chắc là tôi He sẽ cứng rắn hơn, nhưng mà anh tin là con So sẽ đưa. you have to think about your child. Nên bạn phải suy nghĩ về con của mình. What you think you can enforce. Bạn nghĩ là cái điều gì có thể thực thi được với con của mình? So some people say things like, you're never going to watch television again. Một số người nói là không có cho coi tivi nữa nha. And that's a bit silly, isn't it? Cái điều đó rất là khờ đúng không? Yeah? You're never going to go out playing with your friends ever again. Một số người lại hù dọa con là con sẽ không được đi ra ngoài chơi với bạn bè nữa. That's a silly thing. You can't enforce that because of course they're going to go play with their friends. Điều đó không có khả thi, không có thực hiện được, bởi vì chắc chắn là con sẽ vẫn coi tivi. So one of the reasons I like the stick cho nên là một trong những lý do mà tôi thích cái que cái roi. is quite straightforward. It's easy to administer. Once it's done, it's over, and I can enforce it. Bởi vì là nó khá là rõ ràng như vậy, và một khi là thực hiện chỉ một lần thôi và xong. The second thing there is choose only what you are really committed to. Điều thứ hai về cái vấn đề kỷ luật đó là hãy lựa chọn cái gì mà bạn thực sự cam kết thực hiện. The way I discipline my child Cho nên cái cách mà tôi kỷ luật con của mình may be different to the way Pastor Lydia disciplines her children. có thể khác với cách mà Lydia kỷ luật con của cô ấy. So, but she knows her children and I know my child. Nhưng mà bởi vì Lydia biết con của cô ấy và tôi tự biết con của mình. So I have to make sure that this is something that I am convinced about.
Cho nên tôi phải đảm bảo đây là cái điều mà tôi được thuyết phục để làm. that I'm committed to. Và tôi cũng cam kết để làm. And I'm not just doing it because everybody else is doing it. Tôi không làm bởi vì là ai cũng làm vậy hết. Right? For some children, the handphone may not be a consequence that means anything to them. Đối với một số đứa trẻ thì cái điện thoại không phải là cái hệ quả quá lớn, nó không có ý nghĩa nhiều đối với For con. some children, the stick may not help. Đối với một số đứa trẻ thì cái roi cũng không giúp luôn. You have to pray and think and see how, we say in Singapore. Các bạn phải cầu nguyện, phải lắng nghe Chúa và phải thực sự là quyết định xem là đâu là cái cách mà mình phải The tiếp next cận one của is, mình. can you endure it? Cái điểm thứ ba đó là bạn có thể chịu đựng được không? So if you're going to lock your child in their room, Nếu như mà bạn nhốt con của mình vô cái phòng and they're going to scream all day, và nó sẽ cứ la hét suốt cả ngày như vậy, can you put up with that? bạn có thể chấp nhận được không? It's a good question to ask. Đó là câu hỏi tốt để tự hỏi bản thân, đúng không? Can you manage that? Bạn có thể tự quản lý cái điều đó được không? Chấp nhận được không? You know, I don't like putting my child in the room and locking the door because I can't see what's going on. Tôi không thích cái việc mà nhốt con của mình ở trong phòng bởi vì tôi không có quan sát được nó đang làm gì. My friend's child climbed out the window. Bạn của tôi, con của bạn tôi là leo qua cửa sổ luôn. Yeah. Seriously climbed out the window. Thực sự là trèo So, qua cửa sổ. you know, I think you have to think through. Don't discipline in anger. Cho nên là bạn phải thực sự suy nghĩ rất kỹ và Don't từng be kỷ luật screaming, trong cái sự kiện. I will lock you in your room forever. Đừng có kỷ luật con trong lúc giận dữ và nói những điều như là Think about nhốt what con you're xuống ở doing. trong phòng luôn. Phải suy nghĩ về điều mình làm. Think about, can I endure the punishment that I'm giving? Chúng ta phải thực sự xem là chúng ta có chịu đựng được cái hình phạt mà chúng ta đưa cho con của chúng ta hay không. And the last one is, Và cái điều cuối cùng đó là there are no shortcuts. không có đường tắt. This is going to take time. Chắc chắn là sẽ mất thời I gian. said it before, I say it again. Disciplining your children Tôi đã nói rồi và bây giờ tôi nhắc lại, In đó a là kỷ luật con methodical- cái. in a very methodical, systematic way takes time. Khi mà chúng ta kỷ luật con cái và giáo dục con cái là nó sẽ mất thời gian. And they may take 2 or 3 or 4 weeks before they change. Có thể mất 2, thậm chí 3 hoặc đến 4 tuần trước khi con của chúng ta thực Because sự thay they're đổi. waiting to see if you're serious. Bởi vì nó chờ để xem là bạn có thực sự nghiêm túc That's a không. bit of a challenge, isn't it? Đó là một thách thức, đúng không? So our breakfast situation, Cho nên cái tình huống mà quy trình buổi sáng của gia đình it tôi took a month or so to fix that problem. mất chắc khoảng là 4 tuần đến 1 tháng á, để có thể cải thiện. It took a lot of patience. Nó đòi hỏi rất là nhiều sự kiên It nhẫn, took a lot of reinforcement phải thực thi củng because cố. it was really hard for my girl. Bởi vì thực sự nó rất là khó cho con cái của chúng tôi. Alright, so I want you just to take a moment. If you're online, you can have a toilet break. Tôi muốn các bạn sẽ có vài giây phút giải lao. Nếu các bạn If you're here in the room, đi vệ sinh chẳng hạn. I want you to just take 2 minutes and have a talk to your neighbor about some of the things I've said so far. What you think is doable, not doable, your initial reactions. Then I'll come back and do some more things. Okay, so 2 minutes just to chit chat a little bit. Bây giờ 2 phút thôi, các bạn có thể trò chuyện với người bên cạnh để nói là những cái điều nãy giờ bàn với nhau á, phản hồi lại những điều mà tôi chia sẻ nãy giờ là có cái gì khả thi cho bản thân của mình, điều gì có thể thực hiện được, hoặc có những câu hỏi gì không. 2 phút, sau đó tôi sẽ quay trở lại để nói tiếp với Alright, các so bạn. just 2 minutes, have a 2 little phút chit thôi chat. chúng ta sẽ giao tiếp ngắn với nhau ở tại đây. Còn ở trên Zoom thì các anh chị em có thể giải lao một xíu. Tính ra là con cái chúng ta nó cũng You know đói what bụng. hungry is? Hungry. Hangry. What is They're it? hungry, angry. Là vừa đói vừa giận nữa. They haven't had enough to eat. Nó ăn không đủ. Instead of disciplining them, feed them. Thay vì là kỷ luật con thì hãy cho con ăn uống đầy đủ vào. Sometimes they're very tired, Hoặc là thỉnh thoảng con của chúng ta rất là mệt mỏi and you need to put them to bed. và bạn phải cho nó đi ngủ sớm. Just give them some space. Hãy cho con của chúng ta không So, gian. give yourself some space. Cho bản thân của mình không gian nữa. Give them some space. Và cho con cái chúng ta không gian. Sometimes I will say to my girl, Thỉnh thoảng tôi nói với con cái của mình, wow, this one is not good. cái này không tốt nha con. I'm very upset. Mẹ rất là không vui. I'm so upset, I feel like screaming. Mẹ rất là thất vọng và mẹ cảm giác như là muốn hét lên vậy. I'll come back to you in 20 minutes. Mẹ sẽ quay trở lại với con trong 20 phút nữa.
I want you to think about what's happened. Mẹ muốn con suy nghĩ về những điều đã xảy ra. And I'm going to go think about what happened. Và mẹ cũng sẽ tự đi nghĩ về những việc đã xảy ra. And then we'll have a conference. Và chúng ta sẽ ngồi nói chuyện với nhau. She's like, Và con, but we just give each other a bit of space. chúng ta cứ cho bản thân một ít thời gian và không gian. Right? So think about that. Hãy suy nghĩ về điều này. Slow everything down. Hãy làm mọi thứ chậm rãi lại. The second thing is change your vocabulary. Điều thứ hai đó là chúng ta phải thay đổi cái từ vựng của chúng ta. No swear words. Không có nói chửi thề. No curse words. Không có rủa xả. No insults. Không có sỉ nhục. No prophetic words that are negative. Không có nói những cái lời tiên tri mà tiêu cực vào cuộc đời của con. You'll never amount to anything. Con có làm được cái gì hết trơn á. You're lousy like your father. Con lộn xộn y với ba con vậy đó. You're a lazy good for nothing. Con cứ lười biếng không có làm ích lợi. You're the naughtiest girl in all of Ho Chi Minh City. Con là đứa mà quậy nhất thành phố này luôn. This is prophetic, but not good prophetic. Đây là những cái lời tiên tri mà không phải là những lời tiên tri Take tốt. all that out. Bỏ hết những cái từ vựng như vậy. Stick with the facts. Hãy bám vào những cái sự I'm thật thôi. disappointed. Mẹ thất vọng. This is not right. Cái này không đúng. I cannot allow this. Mẹ không cho phép cái này xảy ra. I'll be talking to you in 20 minutes. Mẹ sẽ nói chuyện với con 20 phút nữa. Alright? Try and see the big picture. Chúng ta hãy cố gắng để nhìn một cái bức tranh tổng quát. And look back. Và nhìn ngược nhìn Zoom out. Zoom ra bên ngoài. What's really going on here? Thực sự cái điều gì đang xảy ra ở đây? Is this childishness? Is it childishness? Are they just being a kid? Có phải là con của chúng ta còn vẫn là trẻ thơ hay không? So they're spilling the water Cho and nên they're làm throwing những the cái lỗi như vegetables around. là đổ nước hoặc là rơi vãi cái này cái kia. Or is it really rebellion? Hay thực sự cái này là hành động nổi loạn? You need to zoom out Chúng ta phải lùi lại nè. and consider. Và phải cân nhắc. Is this just them being a bit immature? Có phải là bởi vì con chúng ta chưa trưởng thành A không? bit silly? Nó khờ khạo hay không? And I could give them a second chance? Và chúng ta có thể cho con cơ hội thứ hai Or không? is this really defiance? Hay là cái này thực sự là cái sự hỗn láo, là một cái việc mà And I nổi need loạn to stay firm. và mình cần phải vững chắc. And the last thing on that tip there is regulate your own emotions. Và cái điểm bí quyết cuối cùng ở trên cái slide đó là phải tự điều tiết bản thân của mình. If you are losing control, Nếu như mà bạn đánh mất kiểm soát leave the disciplining to later. thì hãy kỷ luật con sau. Don't discipline out of anger and frustration. You will not achieve what you want to achieve. Đừng có bao giờ kỷ luật con trong lúc nóng giận, bởi vì chúng ta sẽ không đạt được cái kết quả mong đợi đâu. Alright, so now I'm going to have a look at all the questions. There's so many questions. Bây giờ tôi sẽ đi qua các câu hỏi của các phụ huynh đây. Có But rất là nhiều câu hỏi. I just want to remind you a couple of things. Nhưng mà tôi muốn nhắc quý vị phụ huynh một vài điều. Firm, Phải vững chắc, phải chắc chắn, fair, phải công bằng friendly. và phải thân thiện. Lower the tone. Hãy hạ giọng xuống. There should be no surprise if there's discipline. Không nên có những sự bất ngờ khi mà chúng ta kỷ luật con cái. Consider what you will do before you need to do it. Hãy thực sự cân nhắc cái điều chúng ta cần phải làm trước khi chúng ta làm điều đó. And think about things like a 5-minute warning. Hãy suy nghĩ về những điều như là cảnh báo trước 5 phút chẳng hạn. We're going to go to church. Chúng ta sắp đi nhà thờ nha các con. We need to be ready by this time. Chúng ta phải sẵn sàng vào giờ này. Em sẽ nhắc lại một lần nữa. But then it's time to move. Và đến thời điểm là chúng ta phải đi thôi. Alright? Or you're at the playground. Hoặc là các bé đang ở sân chơi. And your child doesn't want to come home. Và con của các bạn không muốn về. You say, in 5 minutes we'll be coming home. Mình sẽ nói trước với con là 5 phút nữa chúng ta về nhà con nha. Give them some warning. Cho con một số cái sự Or cảnh you báo got a trước. teenager and they won't get off their device. Hoặc là đối với lại các em tuổi thiếu niên chẳng hạn là không có muốn rời They've cái got thiết 10 bị của mình. minutes left. Các con còn 15 phút nữa nha. You got 2 minutes left. Con còn 2 phút nữa. Countdown. Đếm ngược. Alright, give them some time to adjust. Hãy cho con cái chúng ta một ít thời gian để nó điều chỉnh. Sometimes we want instant obedience. Tính ra chúng ta cứ muốn là vâng lời ngay lập tức. You may end up in trouble. Có thể là bạn sẽ gặp rắc rối đó. How many of you are instantly obedient? Bao nhiêu người trong các bạn là những người vâng lời ngay lập tức? Anybody? Có ai không? Có ai
chúng ta vâng lời ngay lập tức không? Alright, so I'm going to try and work through some of these questions. Tôi sẽ đi qua một số câu hỏi ở đây. And if you're here, you get extra questions. Và nếu mà các bạn đang có mặt ở đây có thêm những câu hỏi But khác. let me try, okay? Nhưng mà hãy để tôi thử So nha. we're going to start with this first one. How to let teenagers listen and obey their parents. Làm sao để con tuổi vị thành niên luôn lắng nghe và vâng lời ba mẹ. And I think we've covered a lot of that. Tôi nghĩ là chúng ta đã nói nhiều về But điều I would này. suggest with teenagers Nhưng mà có một cái lời khuyên đối với lại that you need to have thiếu niên. a regular family meeting. Các em thiếu niên cần một cái thời gian gia đình ổn định, thường xuyên gặp nhau á. So like a Sunday night dinner Ví dụ là ăn tối vào chủ nhật chẳng hạn. where you sit down and have a meal together Khi mà tất cả thành viên trong gia đình and ngồi you ăn talk tối với about the nhau week và nói về cái tuần lễ and you của look at mình everybody's calendar và nhìn vào lịch của nhau. and you talk about things that might be difficult in the teenager and your relationship. Và chúng ta có thể xem những cái khía cạnh mà tuổi vị thành niên các con gặp khó khăn. And you allow them to give their opinion. Và bạn cho phép con của mình nói lên ý kiến của nó. And then you give your opinion. Và bạn cho các con biết ý kiến của bạn là gì. You will find that your teenager will learn to listen. Thì các bạn sẽ thấy là các con tuổi vị thành niên sẽ học cách để lắng And nghe. they are more likely to obey. Và các con sẽ có xu hướng vâng lời tốt It hơn. needs to be a little bit more collaborative at this age. Chúng ta phải hợp tác với nhau hơn một chút ở trong cái giai đoạn này. So how you, with a teenager, you're not going to really use the ballet method. Với con tuổi teen là chúng ta sẽ không có thể nào áp dụng phương pháp múa ballet được nha. You need to Quá bring lớn them rồi. in and talk with them. Các bạn phải ngồi xuống nói chuyện với con cái của mình. Now we had a situation with our daughter. Chúng tôi có một cái tình huống với con gái. She wanted to go to a K-pop concert. Con gái muốn đi dự một cái buổi hòa nhạc K-pop. We were not very happy about it. Chúng tôi không có vui về điều đó. She said, "Mom and Dad, I want to give you a presentation." Rồi con gái nói là ba mẹ, bây giờ con có một cái bài thuyết trình cho ba mẹ. In my head, I'm saying no. Trong đầu của tôi nói là The answer is no. câu trả lời sẽ là không. My husband's like, shh, shh. Chồng tôi thì cứ là em từ từ. She said, can I give you a presentation? Con gái nói là ba mẹ con trình bày cho ba mẹ nhé. How long? Bao lâu? Con nói bao lâu đây? She said 20 minutes. Ayo. Con nói là 20 phút. Ayo. Then my husband looked, hey, shh. Chồng tôi thì cứ nhắc em mà. So we sat there. Cho nên chúng tôi ngồi đó. In my head, I'm going, no, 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 no. And my husband's looking at me like, Chồng tôi cứ nhìn tôi là because he knows me, we've been married 37 years, so he knows my brain. Chồng tôi hiểu rất rõ bởi vì chúng tôi đã học 37 năm rồi. He's being very empathetic. He's like, oh. I'm looking at him like, what in the world? In my head, I'm going, no, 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 right? Chồng tôi thì rất là thấu hiểu, rất là hợp tác, là cứ còn trong đầu tôi là cứ So she was very encouraged by the father. cho nên là con gái rất là được khuyến khích bởi So ba she của did mình her presentation. và cứ thuyết trình hết tất cả mọi thứ. At the end, she said, "Do you have any questions?" Tới cuối là con hỏi là ba mẹ có câu hỏi gì không? I'm thinking, I'm the parent. Tôi nghĩ là mẹ của con. Now my husband's almost kicking me under the table. Bây giờ chồng tôi là phải đá chân tôi dưới bàn. So when it was all finished, Khi mà mọi thứ xong hết I rồi, was really quite upset. tôi thực sự là That was ridiculous. nó rất là không có thể She's chấp not nhận going được. to the concert. Con cái tôi sẽ không có đi End xem of hòa nhạc story. đó. Not happening. No. Không thể nào xảy ra được. Không. And my husband just very calmly listening, asking questions, looking like Jesus. Chồng tôi thì rất là nhu mì, rất là điềm tĩnh, cứ Then at the lắng end, nghe I câu was hỏi. ready to say no. Và tới phút cuối là tôi rất sẵn sàng nói là không. My husband put his hand on my hand. Chồng tôi để tay lên tôi. He said, "Thank you for the presentation." Cảm ơn con vì đã thuyết trình cho ba mẹ He nghe. was so serious. Và rất là nghiêm túc. We'll get back to you in 3 working days. Ba mẹ sẽ trả lời con trong vòng 3 ngày làm việc. Now I start laughing. Bây giờ My daughter starts laughing. Bây giờ là tôi bắt đầu phá lên cười và con gái tôi cũng cười. She says, "Okay, Dad, I will wait for your 3 working days." Con gái nói là được bố, con sẽ Then chờ she ba mẹ went to làm việc. bed. Rồi nó đi ngủ. I went to
bed. Tôi cũng đi ngủ. He came to bed. Và chồng tôi đến giường. So I said, now what is your plan? Và bây giờ anh kế hoạch He đây là said, sao? I'm going to pray. Chồng nói là anh sẽ cầu nguyện. I said, you're not seriously going to let her go to that concert, are you? Anh có nghiêm túc không vậy? Anh sẽ He có said, cho con đi dự I hay don't không? know. I'm going to Anh không pray. biết nữa, anh sẽ cầu nguyện thôi. I said, you know the answer is no, right? Anh biết câu trả lời đó là không đúng không? He said, I said 3 working days. Anh nói là 3 ngày làm việc. So he said, you better pray. Chồng nói là tốt nhất là em nên cầu nguyện. So anyway, long story short, Cắt câu chuyện ngắn we lại. really didn't want her to go. Thực sự là chúng tôi không muốn con. And for those 3 days, we argued back and forth, him and me. 3 ngày đó là chúng tôi cứ tranh biện với nhau. Of course, not screaming, very adult-like. Không có la hét, rất là nghiêm And in the end, và cuối cùng we realized chúng tôi nhận ra we had no good, reasonable reason to say no. chúng tôi không có một cái lý do hợp lý cụ thể để nói không. I said, are you sure? Tôi hỏi là anh chắc He không said, đó? yeah, I'm very sure. Có, anh He chắc said, đó. but I have some conditions. Nhưng mà có So một the số cái điều condition kiện. was that she must go with an adult, a parent. Một trong điều kiện đó là con của tôi phải đi với một người trưởng So I said, thành. I'm not going. Tôi nói là em không đi đâu. He said, I'll go. Now I'm like looking at him like, what? Tôi nhìn chồng ấy. And it gets worse. The tickets are $250. Now I'm really screaming. Và cái tình hình tồi tệ hơn là cái vé tới $250 là bây giờ tôi thực sự hét I lên. say, you seriously going to spend $500? Đó là anh thực sự nghiêm túc là He sẽ said, I tốn think it's $500. important and I will take her if she wants to go. Dạ. Và chồng tôi nói là anh nghĩ cái điều này thực sự quan trọng và anh sẽ dắt con đi nếu mà con thực sự muốn So đi. of course she's looking, 1 working day, 2 working, on the 3rd day she, hi Dad. She's very excited, 3 working days is Con cái tôi over. cứ chờ hết 1 ngày, 2 ngày, tới ngày thứ 3. And very interesting, on those 3 days, she cleaned the room, she cleaned the bathroom, she washed the dish, everything was done like fantastic. Trong 3 ngày đó là con gái tôi rất là ngoan So luôn. he sat her down. Rửa chén, làm việc nhà mọi He sat cái. her down, he said, I have a presentation to make. Rồi con chồng tôi nói là bây giờ con ngồi xuống và ba một bài thuyết trình cho con. It takes time. Các bạn nhớ không? Cái việc kỷ lục là He mất thời said, gian. these are the reasons why I don't want you to go, Đây là những lý do mà ba không muốn con đi. but I can see you very much want to go. Nhưng mà ba thấy là con rất là So muốn I'm đi. prepared to let you go, but an adult must go with you. Cho nên ba chuẩn bị tinh thần là con có And thể I đi mà volunteer phải, myself. con phải đi She với người just lớn. looked at him like, no. Nhưng mà ba có một No. điều kiện là con phải đi với một người lớn và ba sẽ xung phong đi với con và con She gái said, Dad, you can't come. ba không đi được, ba He không said, đi why không not? được. Tại sao? She said, because cannot. Bởi vì không được. He said, can. Ba chồng tôi nói được mà. Then they look at each other, Rồi sau đó hai người đã nhìn nhau and he was very steady. và chồng tôi rất là ổn định. He said, that's the offer. Đó là cái offer của ba thôi. So she said, you're not going to change, are you? Ba sẽ không thay đổi ý phải I không said, ba? no, I'm not going to change. Không, ba không đổi đâu. So long story short, Rồi cắt ngắn câu chuyện nữa. God is so good to her. Chúa thực sự tốt lành với con gái Her tôi. friend and her friend's mother both wanted to go to the concert. Bạn của con tôi và mẹ của bạn đó đều muốn đi. So the mother called me up, Susan, Và mẹ của cái người bạn đó I'm gọi tôi là taking my Susan. daughter to this concert. Tôi dắt con We gái would của like tôi to đi. invite Anna. Chúng tôi muốn mời I Anna. said, praise be to Jesus. Tôi nói là ngợi khen Chúa Giêsu. She said, we are going to go and we're going to come back. I will be with the girls the whole time. There will be no ding dong dang ding. She said, we will take responsibility. And she had a marvelous time. Amen. Cảm tạ Chúa là cái người phụ huynh đó là nói là ok, bây giờ là tôi sẽ dắt hai đứa trẻ đi và tôi sẽ chịu trách nhiệm, sẽ không có cho nó nhảy nhót làm những cái chuyện điên rồ ở trong đó đâu. Và thực sự là cô đã quan sát rồi, con gái tôi đã có cái thời gian rất là tuyệt vời. And I saved $500. Và tôi đã tiết kiệm được $500. But at the end, Nhưng mà cuối cùng thì she came into our bedroom after the event. We went and picked her up from the friend's house. chúng tôi đã đi đến đón con ở nhà của cái người bạn đó và con gái đã đến vào phòng ngủ của chúng She tôi. said, I want to say 2 things.
Con gái nói với chúng tôi là con muốn nói 2 điều. I know it was very hard for you to let me go. Con biết là rất là khó khăn để ba mẹ cho con đi. But I'm really very grateful, thank you. Nhưng mà con rất là biết ơn về điều đó, cảm ơn ba mẹ. She said, secondly, Và điều thứ hai là there was one song with one bad word in it. có một cái bài hát có một cái từ xấu ở trong đó. I put my fingers in my ear for that song. Con đã bịt tai lại And khi she mà nghe said, I bài went đó. la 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 because I know you won't want me to listen to that song. Và con cứ la trong cái bài hát đó bởi vì con biết là ba mẹ And không she muốn said, nghe bài hát my đó. friend's mother thought I was crazy, but I said my parents don't want me to hear this song, so I cannot. Dạ. Và bạn của mẹ của bạn con cứ tưởng là con bị gì á, nhưng mà con nói là bởi vì ba mẹ con không có muốn con nghe bài hát đó cho nên con bịt tai lại, cho nên là con rất là vui, cảm thấy rất là tự hào về con gái của mình. Well done. Rất là đáng khen con gái. So good conclusion, right? Cho nên đó là một kết luận tốt đúng không ạ? It nearly killed me. Thật sự là tôi gần như muốn chết vậy. It took so long. Mất rất là nhiều thời gian. It was so treacherous. Rất là All I wanted to do was yell at her. Tất cả những việc tôi muốn làm đó là hét vào mặt con. But she respected us. Nhưng mà con gái đã tôn trọng We chúng tôi. respected her. Chúng tôi cũng tôn trọng con It was gái. a good conclusion. Và đó là một kết luận Alright, tốt. so when you say how my teenager listen and obey, Cho nên là nếu mà phụ huynh nào mà hỏi là làm sao để cho con tuổi vị thành niên luôn lắng nghe và vâng lời cha that's mẹ, how. đó là cách It's hard work. rất là tốn nhiều công sức. And build respect. Chúng ta phải xây dựng cái sự tôn trọng. Sometimes I have to say to her, this one, Anna, no three working days. This is a one hour working day. you need to come my way now. Thỉnh thoảng tôi nói là không có phải 3 ngày làm việc nha con, bây giờ chỉ có 1 tiếng thôi, bây giờ con phải quyết định. She's like, okay, mom, I get it, I understand. Và con gái nó là được rồi, con hiểu rồi. Because the respect is there, right? But this is a teenager, okay? So with the teenagers, you're going to have to be a lot more strategic. Đối với lại các con tuổi vị thành niên, các bạn phải rất chiến lược. And you're going to have to put down your own defenses. Bạn phải giống như là bỏ đi cái lớp tự vệ của mình. And really work out what's the big picture. Và phải nhìn một cái bức tranh tổng quan lớn hơn. Now, one of you also said you had a 17-year-old that says she will do but doesn't. Ở đây cũng có một phụ huynh nói là có con gái 17 tuổi nói là làm nhưng mà không có làm. This one, she's not doing her cleaning and she's not putting things back, etc. Vấn đề của phụ huynh ở đây đó là con gái không có chịu làm những cái việc nhỏ trong nhà, rồi quên không có dọn dẹp mà mấy ngày và mẹ phải làm cái việc đó. So the problem with this is she hasn't been trained early on. She's been allowed to get away with it, and now you're trying to train her at 17. Cái vấn đề của cô bé này ở đây là đã không có được huấn luyện trước đó, cho nên là bây giờ phụ huynh phải cố gắng để huấn luyện con ở lúc 17 tuổi đây. So consequences is going to be your best friend here. Consequences. Cái hậu quả. So in other words, if she doesn't put her things away or doesn't whatever, then you don't cook for her or you don't do the laundry. You just let her deal with her own mess. So you have to let her suffer a little bit. Bạn phải cho con đón nhận cái hậu quả của cái hành động của mình. Ví dụ như là con cứ không có dọn dẹp đồ đạc, bạn đừng có làm cho con, và ví dụ là không nấu ăn hoặc là giặt đồ gì đó chẳng hạn, để cho con phải thực sự có cái hậu quả trong cái hành động của mình. The rest of them are really more about younger children. Những câu hỏi còn lại là về những bé nhỏ tuổi hơn. And this comes back to a lot of the things I said earlier. You must have a discipline strategy. Và nó liên quan đến những điều mà tôi đã chia sẻ trong bài ngày hôm nay, đó là liên quan đến cái chiến lược về cách kỷ luật của gia đình. When your child doesn't follow an instruction, khi mà con chúng ta không nghe theo sự chỉ dẫn, what is your plan? Thì kế hoạch của bạn là gì? You have to have a plan. Bạn phải có một cái kế hoạch. Is it just to keep screaming? Thay vì là cứ la hét. Because you're training them to wait until you've lost your temper. Vì bạn đang phải huấn luyện con cái trong cái lúc chờ đợi để mình không có bị mất cái sự kiểm soát. So that's why I started ballet. Cho nên là tôi bắt đầu cái bài ballet. I say, hey, I don't want to keep yelling at you. Tôi nói với con là mẹ không có muốn la hét. There's some things I need you to do. When I ask you to do them, they must be done. Khi mà mẹ yêu cầu con làm gì đó thì con phải làm. If you don't do it, there'll be consequences. Nếu mà con không làm thì sẽ có hậu quả. And if you really are defiant, I will have to give you a spanking. Và nếu như mà con thực sự không có hợp tác và bất hợp tác như vậy thì chắc chắn là mẹ sẽ phải có một roi.
But sometimes I find as parents we're giving too many instructions. Nhưng mà đối với lại ba mẹ châu Á chúng ta nhiều khi là chúng ta cho quá nhiều cái sự chỉ dẫn, There's too many commands, có quá nhiều cái mệnh lệnh and you're expecting too much in a short time frame. và các bạn kỳ vọng quá nhiều thứ trong một cái khoảng thời gian ngắn. So you need to zoom out and say, is this reasonable? Cho nên chúng ta phải lùi lại và phải hỏi rằng là Is điều there này có too hợp much lý không? going on here? Có phải có quá nhiều thứ đang kỳ vọng ở đây không? Do I need to simplify the rhythms and routines of our household? Có phải chúng ta nên đơn giản hóa những cái nhịp sinh hoạt ở trong nhà hay không? Alright, so that one we can talk a little bit more, but I think that handles quite a lot of them. Chúng ta sẽ nói nhiều hơn về điều này, có nhiều câu hỏi tương tự như vậy. The other one that I would say is a lot of the other questions about is parents expressing that they feel disrespected or they feel like the children are opposing them or not giving them the right kind of respect. Nhiều phụ huynh ở đây cảm giác như là con không có tôn trọng mình, không có có cái giống như thể hiện thái độ khi đối với lại cha mẹ. Sometimes we have to evaluate, is it our own pride and ego as a parent? Thỉnh thoảng chúng ta phải đánh giá là phải nhìn nhận lại đó có phải là cái sự kiêu hãnh của cha mẹ hay không? Is it our own fear that they're not treating us properly and they should be doing this and so does that but my child doesn't? Hay là chúng ta có cái nỗi sợ hãi là con không có tôn trọng mình hay là con của người khác thì làm như vậy mà And mình in thì không. these cases, I would tend to not discipline and scream, but go away and do some reflection and try and see what the real picture is. Đối với cái tình huống này thì tôi sẽ không có la hét, không có kỷ luật, nhưng mà tôi sẽ có xu hướng là tôi sẽ lùi lại. And then I would double check, is my child hungry? Tôi sẽ kiểm tra là con của Is mình my có đói không? child tired? Con của mình có mệt không? Is there something else going on? Hay là có cái điều gì đang diễn ra trong cuộc đời của Alright, con? so it's very, very tempting to say, if you do this, you'll get that, so just do this. Chúng ta dễ bị cám dỗ để nói cái điều này là bây giờ con làm cái này thì con được cái này, cho nên tốt nhất là làm cái này đi. But every child is different. Nhưng mà mỗi đứa trẻ đều rất là khác. Every child is at a different stage. Và mỗi đứa trẻ đều trong một cái giai đoạn khác. Some children are naturally compliant. Một số đứa trẻ tự nhiên là sẽ hợp tác. Some children are going to be the next leader of Vietnam and they're going to oppose you every 5 seconds because they're strong-willed. Một số đứa trẻ sẽ lớn lên trở thành cái người lãnh đạo của đất nước Việt Nam và nó sẽ And cứ sometimes chống đối bạn mỗi 5 phút. you're unreasonable. Và tin bạn là bạn không có hợp lý. I burnt my hand very badly. Tôi bị phỏng cái tay rất là tệ. And the day after, I was cranky because I was so sore. Và cái ngày sau khi mà tôi bị phỏng là tôi rất là khó chịu bởi vì nó And đau I was- quá. Và tôi cứ thích con gái của mình. My daughter said to me, Mom, I think you need some time out. Con gái nói là mẹ, chắc là mẹ cần một ít thời gian giải lao á. And I was like, hey, don't speak to me like that, I'm a parent, you know? Và tôi nói là, hey, con không được nói vậy nha, mẹ là mẹ nha. But I didn't. Nhưng mà I thought it, but I didn't tôi say nghĩ it. như vậy thôi mà tôi không nói như vậy. And I thought, you know what, she's right. I'm really cranky. Tôi thực sự nghĩ là con gái mình nói I'm đúng, in tôi đang pain. khó chịu, tôi đang bị đau. And she's being a punk. She's being difficult. Con gái tôi nó cũng khó khăn. But now is not a good time. Và bây giờ không phải là cái thời điểm I'm tốt. already cranky. Tôi đã đủ khó chịu rồi. She's being a little bit difficult. Nó cũng hơi khó chịu. And daddy is away. Và bố không có nhà. Bad combination. Cái sự kết hợp không tốt. I said, you know what? I'm cranky. Yes, you're right. Tôi nói là con biết không, mẹ đang khó chịu, đúng rồi đó, con nói I đúng. said, but you're a bit naughty too. Nhưng mà con cũng không có She ngoan said, nữa. I know. Biết mà. I said, so you go to your room and I'll go to my room and we'll have dinner in 1 hour. She said, okay. Cho nên tôi nói là thôi bây giờ con đi về phòng của con đi, mẹ cũng đi về phòng của mẹ, rồi 1 tiếng nữa mình sẽ ăn tối với nhau. When we had a nice dinner, we were sweet. We both had time to have space, right? Và sau đó thì chúng tôi có cái thời gian tối rất là tốt bởi vì cả hai chúng So, tôi có you cái thời know, gian mà không gian sometimes riêng. mom and dad, it's us. Cho nên thỉnh thoảng ba mẹ ơi, chính chúng ta nè. I really feel a little bit sad when I read all these questions. Thực sự là tôi cảm thấy hơi buồn khi mà phải đọc những câu hỏi này. I understand the frustration, Tôi hiểu được cái sự khó chịu bực bội. but enjoy your children. Nhưng mà hãy vui hưởng con cái của mình đi các ba mẹ. Don't spend the whole time, do this, do that, do it. Đừng có suốt ngày cứ làm cái này, làm cái kia, làm cái nào đối với con của mình. Have some simple rules.
Có một số cái luật đơn giản, some simple strategies for discipline, một vài cái chiến lược đơn giản cho cái and để then đạt được cái enjoy your children. và hãy vui hưởng con cái của Have mình. some fun. Hãy có cái niềm vui, hãy vui thỏa. Wrestle them. Phải Wrestle them. hãy chơi. Tickle them. Chọc ép con của Chase mình, them. rượt đuổi con của mình, Eat ice cream with them. ăn kem với con của mình, Pray with them. cầu nguyện với con của Read mình, stories to them. đọc sách, đọc truyện cho con, Sing silly songs. hát những cái bài hát với con, Do silly dances. hãy nhảy múa một cách khờ khạo. I have to tell you, really, my husband is like Jesus. Tôi nói với các bạn, thực sự chồng tôi là giống như Chúa Giêsu. She says, Dad, will you dance with me? Con nói là ba nhảy múa với con So he nha. stands there, he tries. Và chồng She tôi cố gắng. enjoys it too much. Và con tôi rất là thích cái điều đó. When she was a little tiny girl, she said, Daddy, dance. Lúc mà con tôi còn nhỏ xíu là chồng tôi sẽ cứ nhảy. They always try and give it some time. Nhưng And mà I think that's why he's an effective disciplinarian. Và chồng tôi cứ nỗ lực để mà chơi với con, cho nên chồng tôi rất là hiệu quả trong cái việc kỷ luật con. Yes, your children need to obey you, Chắc chắn là con phải vâng lời cha mẹ, but they also need to know that you love them. nhưng mà con cần phải biết là cha mẹ yêu các con. That's very important. Đó là điều rất là quan The trọng. Bible says that love covers a multitude of sins. Kinh Thánh nói rằng là tình yêu thương che phủ vô số tội lỗi. Yeah? Đúng không? Remember that. Chúng ta phải nhớ cái điều đó. You might have perfectly behaved children, Có thể là bạn có những đứa con rất là ngoan, rất là hoàn hảo, but they hate you. nhưng mà con rất là ghét bạn. And they're planning when to leave home. Và nó có kế hoạch là sẽ rời nhà đó. What you want is soft hearts in your family. Soft hearts. Chúng ta cần một cái trái tim tấm lòng mềm mại ở trong gia đình. Mum soft-hearted, Người mẹ có tấm lòng mềm mại, dad soft-hearted, người cha có tấm lòng mềm mại, children soft-hearted. thì con cái cũng có tấm lòng mềm mại. Tender towards one another. Hãy dịu dàng với nhau. One time my girl was making a little bit of fun of her dad, Một lần nọ thì con gái tôi nó trêu ba của nó, but not in a nice way. nhưng mà không có tốt, làm cái cách không tốt. I said, hey, Tôi nói là nè anh à, this is your dad. tôi nói với con nè, ba của con đó, He dances with you. ba nhảy múa với con đó. He let you go to K-pop concert. Like, what is that? No. Ba cho phép con đi cái buổi hòa nhạc K-pop, mà trong khi mẹ nói là không đó. He reads to you. Ba dành thời gian ba hướng đến He con. sends you to school in the car and back. Ba chở con đi học và đón con về. I said, give him some grace. Phải cho ba một ân She điển. looked at me. Con gái nhìn tôi, She always looked like this. nó luôn có những cái biểu hiện như thế này. She said, yeah, you're right. He's a good daddy. Mẹ nói đúng đó, bà I tốt said, lắm. that's right. Đúng rồi. I said, he loves you. Ba yêu con á. So soften down. Hãy nhẹ nhàng, hãy That's what we mềm want mại in với our con. families, right? Đó là điều mà chúng ta muốn trong gia đình We chúng ta, đúng không? want a tenderness and a soft-heartedness and a give and take. Not do this because I said so. Chúng ta muốn có cái sự mềm mại, nhẹ nhàng, có những cái sự Amen. hòa thuận, chứ không phải là cứ làm cái này, cứ làm cái kia. It's been a long night, people. Now, Chúng ta có một cái đêm rất dài rồi, đúng không? we've got about 10 minutes left. Chúng ta chỉ có 10 phút nữa thôi. I think what would be good is Lydia and I will have a look and see if there's any really important questions that we must cover. Bản thân tôi và Lydia sẽ xem có những câu hỏi rất là quan trọng nào But cần I phải trả would lời like ở you to đây. find another friend, someone different from before, Nhưng mà bây giờ lúc này thì tôi muốn bạn tìm một cái người bạn khác and so ask với người hồi them, nãy, what is one thing you have learned tonight that you're going to go home and do? và nói với cái người đó là đêm nay bạn đã học được một điều gì và sẽ về nhà Okay, chắc chắn what's áp one dụng điều đó. thing that you've Một learned điều thôi. tonight? Một điều thôi. Or one thing you already knew, but you've been inspired to try again. Hoặc là một cái điều mà không phải mới, bạn đã biết rồi nhưng mà bạn được Now, cảm if xúc để you're thực hiện cái điều này. online people, where is my camera? I want you to write in the chat group, okay? This is the one thing I've learned tonight and I'm going to try. Even you out there in Europe, Czech Republic, and wherever you are all over the world, write in the chat group. But here in the studio, you guys can talk with your friend. What's one thing you've learned or been encouraged to do? Okay, I'm going to give you 5 minutes. 5 phút để cho các phụ huynh ở đây chúng ta Get bắt cặp với một cái người typing khác people nha. online. Còn đối với lại các phụ huynh ở trên Zoom, xin các phụ huynh hãy đánh vào trong cái chat một cái điều mà chúng ta đã học được trong ngày hôm nay, dù là điều mới hay là một cái điều chúng ta đã biết rồi nhưng mà được khích lệ, được truyền cảm hứng để thực hiện. Cho dù chúng ta ở đâu, ở Cộng hòa Séc, ở Mỹ hay là Bình Dương, Đà Nẵng, Hà Nội, chúng ta hãy cứ gõ vào trong cái chat nha. Okay. Xin mời 5 phút bắt đầu ạ. Go. Ừ. Okay.
volunteer. Let's just wrap up here. Xin mời chúng ta cùng quay trở lại ạ. I've got 3 questions that I'm going to try and answer. Thực ra là tối ngày hôm nay có rất nhiều câu hỏi nhưng mà chúng tôi lựa chọn ra 3 câu hỏi này để giải quyết. There was one about a 9-year-old who is telling lies.
Có một phụ huynh gửi câu hỏi là bé trai 9 tuổi hướng nội hơi nhát nhưng mà hay nói dối. Now, lying is a very interesting thing. Nói dối là một cái điều khá là thú vị. Because there's lying and lying. Sorry. There's lying and then there's lying. Có cái lời nói dối và cái hành động nói dối. Sometimes lying is children embellishing, exaggerating, imaginating and adding some salt and pepper and spices to their story. Đối với trẻ con, cái việc mà nói dối là khi các con có một cái trí tưởng tượng rất là lớn, rất là phong phú và các con kể một câu chuyện và thêm chút tiêu rồi chút muối và nhiều cái gia vị khác vào câu chuyện đó. So they're being a bit dramatic. Cho nên nó trở nên rất là kịch tính hơn. Or they're trying to give more emphasis in a story for a reason. Hoặc là các con cố gắng để mà nhấn mạnh một cái điều gì đó Or trong they cái câu might chuyện. even be trying to tell a joke, but it's more like a lie. Hoặc là các con cố gắng để nói một cái lời nói đùa nhưng mà trong như là một Actually, lời nói Anna dối. told me at about, she was about 5 or 6. Khi mà Anna 5 hay 6 tuổi là có So, từng nói Mom, với I tôi. really like telling lies. It's so interesting. Con gái nói là mẹ ơi con thích nói dối quá, nó rất là thú vị. I was very shocked. I said, huh? Tôi rất là sốc và nói là hả? She said, yeah, you can really trick people. Mình có thể lừa người khác được đó mẹ. So I said, so you're telling the lie so you can trick people like a surprise, is it? Vậy là con muốn nói dối để con lừa người khác như là một cái sự bất ngờ phải không? She said, yes, it's like a joke, Mom. Đúng rồi đó mẹ, giống như nói đùa đó mẹ. Okay. So she thinks she's very clever. She's telling a story, and then she goes, surprise! Và con gái tôi cứ nghĩ là nó rất là thông minh. So Nó sẽ nói we had to have a bất ngờ. discussion on the difference between a lie and a joke. Cho nên chúng ta phải có một cái sự phân biệt giữa việc là nói dối hay là nói đùa. Deceiving someone for your own gain. Lừa một ai đó để có được một cái lợi gì cho cá nhân. Or maybe concealing information so that you can surprise them. Hay là nói một cái thông tin nào đó để làm bất ngờ người khác. So she said to me, but we went to that party and we didn't tell anyone. We told auntie there was no party, but then there was a party and we said surprise. Và con gái nói là tụi con đi tiệc ấy, nhưng mà không có nói là về cái buổi tiệc đó, nhưng mà thực sự có cái buổi tiệc đó cho nên là mọi người bất ngờ. So she said, were you lying, Mom? Con gái tôi rất là thông minh và hỏi là mẹ có nói dối không? So I said, well, no, we were concealing information to give them a surprise party, something nice for them. So you see, it's not lying. Tôi nói là không, chúng ta sẽ giống như là giữ cái thông tin đó để cho cái người đó bất ngờ, chứ không có nói dối là không có tiệc tùng gì hết. But lying is if I say, Anna, did you use the money from my purse without asking me? And you did, but you said, no, I didn't. That's lying because you're covering something for your own gain. Nhưng mà cái sự nói dối nó sẽ là như vậy. Ví dụ như mẹ hỏi là Anna, con có lấy tiền ở trong ví của mẹ hay không? Và con nói là không, trong khi là con có thì lúc đó là con đang che giấu cái tội của mình, cái lỗi của mình cho cái So if you're dealing with lying, cho nên khi mà bạn phải giải quyết cái vấn đề nói dối của con cái, make sure you're getting the right kind of lying. Đảm bảo là chúng ta đang xác định đụng chạm đến đúng cái vấn đề Are they nói dối. covering something that they don't want you to know? Là con cái đang muốn che giấu cái điều mà không muốn ba mẹ biết. Or is there something else going on? Maybe they're embarrassed, maybe they're trying to tell a joke, maybe they think it's a funny story. Hay là con cái cũng đang muốn nói một cái câu chuyện đùa, một cái câu chuyện vui gì đó để cho chúng ta vui vẻ lên. And if your child is always lying because they're covering, instead of whipping them and disciplining them, I would start praying, what is at the root of this? Why are they trying to cover up? What's really going on? Và nếu như mà bạn có thực sự phát hiện là con của bạn đang nói dối để che giấu cái điều gì đó mà không muốn ba mẹ biết cho cái lợi riêng của mình, thì thay vì là đánh phạt con thì tôi sẽ thực sự cầu nguyện để hỏi xem cái nguồn gốc của vấn đề đó là gì. Lying is quite difficult to deal with. Nhưng mà thực sự cái việc nói dối thì không có dễ để xử lý. It will take quite a bit of time to get to the bottom of the matter. Phải thực sự mất nhiều thời gian để đào xới và đụng chạm đến There cái may nguồn gốc also vấn be đề. a bully involved. Có phải là con cũng bị giống như bắt nạt không? They could be bullying your child and that's why they're telling lies. Và vì cái việc bị bắt nạt đó mà con nói dối. Prayer is your greatest weapon here. Cái lời cầu nguyện là cái vũ khí quan trọng nhất của bạn ở đây. Really, seriously. Thực sự một cách rất là nghiêm túc.
Okay, the second one was how to let children self-motivate to learn and read the Bible and orientate themselves to follow God's directions. Cái điều thứ hai tôi muốn đề cập ở đây là làm sao để trẻ có thể tự giác học và đọc Kinh Thánh, làm sao giúp trẻ định hướng đi được đúng điều Chúa muốn. This is a tough one. This is what we've done. Đây là cái điều rất là khó, đây là điều mà chúng tôi cũng làm. So we found that most children don't naturally just pick up the Bible and read it. Chúng tôi phát hiện là trẻ con không có tự động cầm Kinh Thánh lên mà đọc. It's quite difficult to read. How many of you read your Bible regularly? Don't put up your hand. Rất là khó để đọc đúng không? Và bao nhiêu người ở đây mỗi ngày đều mở Kinh Thánh để đọc, tự giác đừng giơ tay lên. What we did was we had a Bible reading time every night with our child. Cái điều chúng tôi làm đó là chúng tôi có cái thời gian đọc Kinh Thánh với con mỗi buổi When tối. she was small, Khi mà con còn nhỏ xíu, it was about 2 minutes. thì có 2 phút. And as she got older, it got longer. Khi mà con càng lớn lên, And up until dài about hơn. 7 or 8 years of age, it was a picture Bible. Đến khoảng 7-8 tuổi thì con vẫn đọc Kinh Thánh bằng hình, những câu chuyện bằng hình. And when she got to about 8 or 9, she said to her father, I know all these books, I'm ready for the real thing, thank you. Lúc mà 8-9 tuổi thì con nói là con biết hết mấy cái câu chuyện trong này hết rồi, bây giờ con muốn cái thiệt á, He has actually read the whole Bible with her now. Và chồng tôi đã đọc hết Kinh Thánh với con. And they've had very interesting discussions. Và có những cái cuộc thảo luận rất thú vị. What's a eunuch, Dad? What's a eunuch? Thay giám là gì vậy ba? What is circumcision, Dad? Cắt bì là gì ba? What's a prostitute, Dad? Người gái điếm là gì vậy ba? The Bible is very colorful. Kinh Thánh rất là nhiều màu sắc. So he started in Matthew, Mark, Luke, John, did Acts, then did all the epistles. Then he started down in Genesis. Where are the dinosaurs, Dad? Chồng tôi bắt đầu là Matthew, Mark, Luke, John, xong rồi các thư tín. Sau đó quay lại trong Sáng Thế. They had a fantastic time. Ủa, chỉ còn khủng long đâu ba? So he would read one chapter of the Bible. Và chồng tôi bắt đầu đọc một and chương, one chapter of her favorite storybook. Và một chương trong cái câu chuyện sách mà con yêu thích. And then we would have prayer. Và chúng tôi sẽ có cái thời gian cầu nguyện. At about 12 years old, she said to us, enough. 12 tuổi con nói là đủ rồi ba. Dad, I love you. Ba ơi, con yêu ba. But you're a very slow reader. Nhưng mà ba đọc chậm quá. I can read faster than you can read. Con đọc nhanh hơn ba nên đọc nhiều. She said, I would like to read for Để myself. con tự con đọc luôn. So we said, okay. Tôi nói là được thôi. So the last 2 years she's been reading on her own. Cho nên 2 năm vừa rồi là con tự đọc. She reads on her phone, tự đọc ở trên điện thoại. which I don't like. Mà tôi không thích cái việc đó. She says, Mom, và con nói là it's mẹ, the 21st century. đây là thế kỷ 21 rồi mẹ. Everybody reads their Bible on their phone. Ai cũng đọc Kinh Thánh trên điện thoại hết. I said, no, they don't. I don't. Không phải tất cả đâu. She says, well, I'm in the 21st century. Nhưng mà mẹ con ở thế kỷ So she 21. reads on her phone. She takes notes on her phone. Con cũng tay ghi chú ở trên điện thoại. And she has her own walk with the Lord. Và có cái bước đi riêng với Chúa. It's a bit scary. Nó cũng đáng sợ đúng không? She could be on Instagram. Có thể là con đang chơi She might be Instagram on YouTube. hay là coi YouTube. But I'm not the police anymore. Nhưng mà tôi không phải là cảnh sát nữa. But she's at cell group tonight. Nhưng mà tối nay là con dự nhóm tế She'll be bào. in youth group tomorrow night. Và buổi tối ngày mai là nhóm thanh And she thiếu loves niên. Jesus. Và con gái tôi yêu Chúa Giêsu. So you do your best when they're little. Cho nên là bạn hãy làm cái điều tốt nhất khi con còn nhỏ. Then when they get a bit older, you take off your hands. Và khi mà con lớn lên rồi bạn phải buông tay ra. And you pray like crazy. Và bạn hãy cầu nguyện như điên vậy. That's my best advice. Đó là lời khuyên tốt nhất của tôi. Okay? But really, again, first, 1,000 salutes to her dad who very diligently read to her. And he made an effort to read the Bible and a book of her interests as well. Nhưng mà tôi thực sự rất là nể chồng của tôi là bởi vì rất kiên nhẫn với con, đồng hành đọc Kinh Thánh với con, và mỗi ngày một chương Kinh Thánh và một chương sách mà con yêu thích. And he allowed her to question and talk, and they used to have really good discussions. So it's great. Và cho phép con tôi đặt những câu hỏi. And then the last question I think is from someone here about the 15-year-old that doesn't delays and never does anything. Và câu hỏi cuối cùng là của một phụ huynh ở đây nói là con 15 tuổi là lúc nào cũng trì hoãn không. Okay, so first of all, teenagers don't want to do anything. Điều đầu tiên là các bé tuổi vị thành niên là không They muốn would làm much gì cả. rather be asleep or eating. Chúng nó chỉ thích ăn hoặc là ngủ thôi. So pick your battle.
Cho nên là lựa chọn cái trận chiến của bạn. Choose one or two things they die must do. Hãy lựa chọn cái điều mà chắc chắn là bạn phải giải quyết. And close one eye. Nhắm một mắt lại. Close the other one. Mắt cái giống kia luôn. And ignore the rest. Rồi bỏ qua những cái phần còn lại. So for us, cho nên đối với chúng tôi, you got to be at school on time. Phải đi học đúng giờ. You got to be at church on time. Phải đi hội thánh đúng giờ. And you have to put out the rubbish. Và phải đi đổ rác. The rest, I close eyes. Còn lại cứ nhắm mắt mở. So when I left to come to Vietnam, cho nên khi mà tôi rời đi và qua Việt Nam đây, I looked in her room and I saw the apocalypse. I saw like a volcano had gone off. Tôi nhìn vào phòng của con gái nó giống như là một cái bãi chiến trường. I said, Anna, what's happening here? Anna, cái gì vậy con? Mom, chill. Mẹ, thư giãn đi. I'm coming back this afternoon. It will be perfect. Trưa nay con đi về, mọi thứ sẽ hoàn hảo thôi. I won't be here. I won't know. Nhưng mà mẹ không có ở đây, mẹ không biết được. Do you need to know, Mom? Mẹ có thực sự cần biết không mẹ? I said, yes, I do. Send me a picture, please. Bây giờ chụp hình gửi qua cho mẹ coi đi. So she sent me a picture. Cho nên là con đã chụp hình But gửi she qua. wants to do it in her time. Nhưng mà con chỉ muốn làm trong thời gian của mình. But thôi. was she at school on time? Yes. Nhưng mà nó có đi học đúng giờ không? Có. Did she put the trash out? Nó có bỏ rác không? Có. Will she go to church on time? Yes, she will. I know she will. Con có đi nhà thờ đúng giờ không? Tôi biết là có. I just close. Còn những cái này tôi nhắm mắt lại. Because it's not worth the battle. Bởi vì nó không xứng đáng để chúng ta chiến So đấu. have your fight on the big things. Cho nên là hãy chiến đấu cái Use trận chiến some quan trọng. consequences if you must. Hãy sử dụng những cái hệ quả mà bạn cần. Có những cái cuộc nói chuyện nghiêm túc. But don't pick 10 different things. Just pick one or two. Nhưng mà đừng có chọn 10 thứ cùng một lúc để mà phải xử lý một thứ một lúc. Alright. Thôi. I think that's the end. Tôi nghĩ hết rồi đó. I think we're probably come to the end. But I hope you hear my heart, and I hope you got some things that can help you. I hope our online people have been blessed. Yeah. Nhưng mà tôi hy vọng là các phụ huynh ở đây các bạn hiểu cái tấm lòng, cái điều sâu ở trong lòng của tôi, và tôi hy vọng là các bạn được. And we really encourage you to stay and chit chat and swap your war stories. Tôi muốn là các bạn khuyến khích là các bạn cứ nán lại để chia sẻ những cái câu chuyện của mình và chia sẻ những cái câu chuyện. And I finish with this last comment. Tôi sẽ kết thúc với cái lời bình luận cuối này. The children are a gift. Con cái là món quà. There are many people that would like to have children and not able to. Có rất nhiều người muốn có con cái mà không có được. They're a gift. Các con cái chính là cái món quà. Hãy vui hưởng các con. And you also were once a child. Bởi vì các bạn cũng đã từng là một đứa trẻ. And you made it. Và các bạn đã vượt qua được. You all look pretty normal to me. Các bạn nhìn trông rất là bình thường đối với You all tôi. look pretty reasonable kind of people. Các bạn là những người rất là hợp lý đối với tôi, thì nhìn đây Your rất children là. will make it. Con cái của các bạn cũng sẽ làm được Let thôi. me pray for you. Hãy để tôi cầu nguyện cho các bạn. Father, thank you for these wonderful parents that have come out tonight. Chúa ơi, chúng con cảm tạ ơn Ngài cho tất cả And những all cha mẹ the tuyệt vời people ở đến ngày hôm nay, online, và tất Lord. cả những phụ huynh đang ở trên Zoom. We thank you for every parent. Chúng con cảm tạ Chúa cho tất cả những We cha mẹ ở đây. pray for the help of the Holy Spirit to Chúng be con cầu upon nguyện every parent. sự giúp đỡ của Chúa Thánh Linh trên mỗi người cha mẹ. We pray, Lord, that you would heal them internally where they are feeling angry and frustrated. Chúa ơi, con cầu nguyện rằng Ngài chữa lành cho các ba mẹ ở bên trong tấm lòng khi mà họ chịu những cái sự tổn thương, khó chịu, For the parents that are feeling like failures, Lord, encourage them tonight. Chúa ơi, đối với những phụ huynh cảm giác như mình là một cái sự thất bại, xin hãy khích lệ họ buổi tối ngày hôm nay. For the parents that feel like there's no hope, give them hope tonight. Đối với những phụ huynh cảm giác là mình không còn hy vọng, xin hãy cho họ niềm hy vọng. For the parents that are ashamed of what they've done or said to their children, help them to forgive themselves. Chúa ơi, đối với những phụ huynh nào cảm thấy là xấu hổ vì những điều mình đã nói hoặc đã làm với con cái, xin hãy giúp họ tha thứ cho bản thân của I mình break tối ngày hôm nay. every plan of the enemy to destroy the families of Vietnam. Ngày hôm nay con công bố để phá vỡ hết tất cả những cái kế hoạch của bóng tối muốn hủy hoại những gia đình của anh chị em người Việt Nam. And I speak a word of life to every family here and online in Jesus' name. Và con công bố lời sự sống của Chúa ở trên tất cả những gia đình người Việt Nam có mặt ở tại đây và những anh chị em trực tuyến. Holy Spirit, come and do what we cannot do. Xin Chúa Thánh Linh đến và làm những việc mà chúng con không thể làm được. Help us as we parent our children. Xin giúp đỡ chúng con khi chúng con nuôi dạy con cái của mình. And give us joy for the journey, I pray. Và xin cho chúng con niềm vui khi chúng con đi trong cái hành trình này. Chúng con In xin cầu nguyện Jesus' name we pray. trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.
Now, thank you. On Sunday, vào ngày chủ nhật, if you don't have anywhere to go to church, nếu mà bạn không có chỗ nào để đi, không có đi nhà thờ nào, you are very welcome here. thì các bạn rất được And chào I mừng will ở be đây. speaking on building a great family. Và tôi sẽ chia sẻ về chủ đề làm sao để xây dựng một gia Alright, đình tốt. and thank you to Pastor Vung and Pastor Lydia for organizing tonight. Wonderful, Cảm ơn thank sư you. Vương và chúng ở đây đã tổ chức cái buổi nói chuyện này. Cảm tạ ơn Chúa. Alrighty, that's it. Rồi, cảm ơn các bạn. Dạ. Xin cảm ơn tiến sĩ Susan Comiskey. Mấy anh chị em ở đây và online mình có cảm thấy mình học hỏi được nhiều không ạ?